Vâng, Trường xin chào tất cả các anh chị, các bạn đã tham gia cái buổi học, lớp học chữa lành thân tâm trí bằng sóng thông tin. Các admin kiểm tra xem là có nghe rõ không? Vậy ok. Lớp học này là được phát trực tiếp từ thành phố Ludwigsburg của Đức. Hiện giờ ở Việt Nam là 8 giờ tối, thì ở bên này đang là 2 giờ chiều. Và lớp học sẽ kéo dài khoảng 2 tiếng. Buổi hôm nay là cái buổi đầu tiên. Nó chính là cái ngày mà cách đây gần 1 năm. Khi đó trường có nói với mọi người, các bạn admin, là cái lịch của khai giảng lớp học tiếp theo và cái lớp chữa lành bằng sóng thông tin là vào ngày mùng 5 hoặc mùng 7 tháng 2 năm 25. Và hôm nay là ngày mùng 5 tháng 2. Mọi tiến độ, mọi những khó khăn là đã được giải quyết để kịp được cái ngày này. Thì cái lớp học chữa lành thân tâm trí bằng sóng thông tin này, nó là một cái lớp học vô cùng đặc biệt. Và cũng như mọi người thôi, mọi người rất hồi hộp chờ đợi để đến được cái lớp học này. Thì bản thân Trường tối hôm qua cũng mất ngủ ạ. Bởi vì sao? 2 năm rồi, 2 năm Trường không tổ chức bất kỳ một lớp học nào. Và trong năm 2024 thì trường cũng chỉ tổ chức các buổi Zoom trả lời các thắc mắc của bà con trong việc hỗ trợ học tri thức và chữa lành. Bởi vì từ cái lớp nghiên cứu năm 2022, khi bắt đầu cái lớp đó là kéo dài 7 tháng. Khi bắt đầu lớp đó là trường đã thề là nếu thành công trong các đề tài nghiên cứu thì trường sẽ tiếp tục triển khai các lớp học, nhưng không phải ở Việt Nam. Đó. Và nếu thất bại thì trường sẽ không bao giờ tổ chức một lớp học nào nữa. Trong cái lớp nghiên cứu đó thì có 3 đề tài. Một đề tài về tâm bệnh thì đã thành công rất rực rỡ. Một đề tài về bệnh ung thư thì cũng thành công, gọi là thành công rực rỡ theo đúng phác đồ nếu người bệnh thực hiện đúng. 2 đề tài đó thành công. Còn một đề tài về giải mã gen thì do các yếu tố về khoa học công nghệ nên cái chương trình giải mã gen nó có những cái giai đoạn là đã nhìn thấy những cái sự biến đổi về cái cấu trúc di truyền của các đoạn mã gen, nhưng có những giai đoạn lại phủ nhận tất cả. Thế nên đó là một dấu hỏi bởi vấn đề về khoa học công nghệ là một. Thứ hai nữa là chỉ trong vòng 7 tháng mà mong muốn là sửa được cái lỗi di truyền trong gen thì đó là một điều bất khả thi khi mà chính các nhà khoa học cũng phải khẳng định là không thành công ngay từ khi mà trường đưa ra ý tưởng và trong quá trình triển khai cũng như là có kết quả. Thì vì đã thành công 2 đề tài thì 2 cái đề tài đó nó cho thấy được cái sự phép màu của tri thức 2 chân lý. Và cái phép màu đó nó chữa lành được tâm bệnh và bệnh lý mà không phải dùng thuốc, không dùng bất cứ một cái phương pháp nghi lễ cầu cúng tôn giáo nào. Từ cái phép màu đó, nó chính là kết quả, là sản phẩm của một trí tuệ giác ngộ. Thì cái trí tuệ giác ngộ nó tạo thành phép màu. Trí tuệ giác ngộ nó chữa được một loại bệnh gọi là một bệnh nan y của tất cả các linh hồn, con người, vạn vật trong vũ trụ. Và khi có được cái trí tuệ giác ngộ và thực hành cái trí tuệ giác ngộ thì hết thảy những linh hồn hay còn gọi là tuệ linh, khi mọi người nghiên cứu tri thức 2 chân lý với hạt năng lượng nhỏ nhất của tác giả Hoàng Văn Trường thì mọi người sẽ thấy một cái thuật ngữ gọi là tuệ linh. Thì tuệ linh đó là một cái thuật ngữ mà Trường dành cái sự tôn kính, một cái sự trân trọng nhất đến với linh hồn bậc cao nhất trong vũ trụ này.
Chúng ta từ xưa đến nay thì quen gọi là linh hồn trong tâm. Nhưng khi gọi là tuệ linh, đó là một nhóm, một dạng sống có trí tuệ siêu việt nhất trong vũ trụ. Đó là những cái mà từ tuệ linh Trường dành cái sự trân trọng, tôn kính nhất đến với dạng sống vĩ đại nhất của vũ trụ này. Dạng sống mà đã kiến thiết, phát triển vạn vật vũ trụ cũng như tạo ra con người chúng ta. Thì khi mà đạt được đến trí tuệ giác ngộ thì hết thảy tuệ linh, linh hồn nó có ở cấp độ là linh hồn muông thú chuyển hóa thành để được luân hồi thành con người. Thì trong những bài giảng thì Trường sẽ phân tích chi tiết những cái đó. Thì để thấy là là tri thức hai chân lý giúp cho tất cả các tuệ linh linh hồn đạt đến được trí tuệ giác ngộ viên mãn nhất. Và khi thực hành nó thì sẽ làm sao ạ? Nó sẽ giúp cho những người mắc tâm bệnh, bệnh lý vượt qua được căn bệnh một cách kỳ diệu. Đó là phép màu. Và tri thức hai chân lý này nó mang hai cái giá trị. Đó là giác ngộ viên mãn và phép màu. Tri thức hai chân lý đã được Trường biên tập viết từ 2017 trong 17 đến nay. Trong quá trình đó thì đã nhiều lần nâng cấp. Và gần đây nhất là đầu 2023, Trường đã xuất bản bộ 3 cuốn sách Nanas Nananda trên nền tảng Amazon. Và đó là phiên bản tiếng Anh. Và trong đó là Trường cũng có dịch sang tiếng Việt và có xuất bản, không xuất bản mà chỉ là in khoảng mấy chục bộ, nó là dày như thế này. Đó, để mang sang trong một cái hành trình mà sau khi Trường kết thúc cái chương trình nghiên cứu cũng như là những cái thành tựu rực rỡ từ đội ngũ anh chị em admin, các nhóm hỗ trợ mọi người trong những năm qua, thì Trường đã quyết định là một hành trình đầy gian truân hơn. Đó là lan tỏa tri thức hai chân lý này đến với tất cả bà con trên khắp thế giới. Thì cái lớp học này nó vô cùng đặc biệt đối với Trường. Nó vô cùng đặc biệt. Và đối với tất cả tuệ linh. Và đặc biệt trong đó có các tuệ linh ưu tú. Bởi vì khi mỗi người Việt Nam và sau này là những người phương Tây, họ tiếp cận đến được những bài giảng này, họ biết rằng đây là một lớp học chữa lành thân bệnh, tâm bệnh, trí tuệ bằng sóng thông tin. Thì những cái câu thuật ngữ đó sẽ đánh thức tỉnh ký ức của tuệ linh họ. Và họ sẽ bắt đầu thực hiện một sứ mệnh mới trên con đường lan tỏa tri thức để tạo lên một cuộc cách mạng tôn giáo, cách mạng tri thức, cách mạng triết học trên toàn thế giới. Do đó cái lớp học này vô cùng đặc biệt. Và như các bạn admin đã chia sẻ là lớp học này hiện tại đã vượt quá 1.000 người đăng ký. Trong khi Zoom chỉ chứa đựng được 1.000 người. Đó, và hiện tại mới chưa đến 800 người đang có mặt trong cái lớp học trực tuyến. Mà đầu cầu là nút Facebook của Đức. Và từ đêm qua Trường mất ngủ, dậy giữa đêm và mất ngủ khoảng 3 tiếng. Vì rất hồi hộp, cũng như mọi người. Bởi vì sau 2 năm, vì những lý do cho việc là trau dồi về ngôn ngữ, về những cái tính toán để xử lý cho cái hành trình lan tỏa, thì đến ngày hôm nay, tại cái khoảnh khắc này, đó là khoảnh khắc mà Trường được trở lại với những bài giảng. Và những bài giảng này nó chính là những phép màu, là những thần dược, là phép màu, là thần dược. Và tất cả những tri thức mà Trường giảng trong cái chương trình lớp học chữa lành thân tâm trí này bằng sóng thông tin này đều được chuyển thể từ bộ sách Nanas Nananda. Hiện ở trên các nhóm ở Việt Nam thì mọi người có thể tải tất cả bài giảng trong cái chương trình lớp học này đã được chuyển thể từ bộ 3 cuốn sách Nanas Nananda
Và trường vẫn phải khẳng định rằng với mọi người, dù mọi người có đọc kỹ, hiểu hết tất cả những tri thức được viết trong bộ 3 cuốn sách đó, nhưng để đạt đến được sự giác ngộ và giác ngộ viên mãn thì nó lại là câu chuyện khác. Nó hoàn toàn là một câu chuyện khác. Nếu mọi người không thực hành trở thành người tốt. Phải trở thành một người tốt đúng nghĩa. Phải làm việc tốt giúp người, giúp đời, vạn vật, trong sự không phân biệt, trong sự thấu hiểu về cội nguồn, sứ mệnh, về bản chất của chính mình, của mọi người khác, thì mọi người mới đạt đến được sự giác ngộ viên mãn. Và để trở thành một người tốt thì mỗi người phải trở thành một người giúp đời bằng một tấm lòng, hay gọi là bằng một bản thể chân tâm, vô điều kiện, không vụ lợi, không lừa gạt người, thì mới đạt được. Và mọi người cũng có thể hiểu là lớp học này là lớp học chữa bệnh bằng phương pháp phải trở thành người tốt, thực hành việc tốt. Nhưng trở thành người tốt và thực hành việc tốt dựa trên thấu hiểu bản chất sự thật và đúng cơ chế. Chúng ta có thể nghe thấy những quan điểm về triết học, về tôn giáo, bất cứ đâu cũng vậy, trong trường học cũng vậy, đều nói đến việc tốt, làm việc thiện. Nhưng chúng ta không có một cái bản tham chiếu, không có một cái cơ sở lý luận, biện chứng như thế nào là tốt, như thế nào là đúng. Thì tri thức hai chân lý với hạt năng lượng nhỏ nhất, đặc biệt hạt năng lượng nhỏ nhất chính là hạt nhân quả, sẽ là bản tham chiếu chính xác nhất cho mỗi suy nghĩ, mỗi hành động của chính mỗi người, mọi người. Và từ đó chúng ta sẽ nhanh chóng đạt được đến sự giác ngộ viên mãn nếu chúng ta có một cái tấm lòng chân thành, một cái tâm giúp người vô điều kiện, phải là vô điều kiện, chân thành, thì chúng ta sẽ đạt được. Đó là cái mà trường vẫn phải nhắc. Và trường lại nhớ lại năm 2020 khi có một cái lớp học về, khi đó trường mới đưa ra được về cái cấu trúc linh hồn, phân tích cấu trúc linh hồn. Và trong cái lớp học đó có một số người mắc tâm bệnh rất là nặng, mất kiểm soát. Thì tại lớp học đó trường có một câu nói và đến bây giờ trường vẫn phải nhắc lại là muốn khỏi bệnh, muốn vượt qua được các kiếp nạn khổ đau thì phải nghe lời. Đó là gì? Đó là nghe lời từ những tri thức hai chân lý. Sau khi mọi người có được cái sự hiểu thông qua đọc, thông qua xem các video, thông qua các bài giảng, để hiểu tri thức nói về cái gì. Và phải làm người tốt. Bởi vì tri thức là hướng con người làm việc tốt theo cơ chế, theo sự thấu hiểu về cội nguồn, kế hoạch tu hành để vượt qua tất cả những kiếp nạn và khổ đau. Thì mọi người nghe lời tri thức, mà trường lại là người viết ra toàn bộ tri thức này, lan tỏa nó đến tất cả mọi người, thì đồng nghĩa mọi người nên nghe lời trường nói trong các bài giảng. Nên nghe lời trường nói trong các bài giảng. Và lúc trước trường có nói là gì? Mỗi lời nói của trường, mỗi bài giảng của trường là phép màu, là thần dược. Kết quả đã được minh chứng ở Việt Nam rồi. Nhưng trường không thể phát triển mạnh mẽ ở Việt Nam nữa. Trường cần một bước đi lớn mạnh hơn, táo bạo hơn. Đó là làm một cuộc cách mạng để thống nhất chủ nghĩa duy vật và duy tâm. Nó là một, thống nhất tôn giáo. Bởi vì khi tất cả mọi người trên thế giới, mọi người ở các tôn giáo khác nhau, khi hiểu được sự thật đó, sự thật từ tri thức, sự thật về vạn vật vũ trụ,
về Thượng Đế, về Phật, về con đường tu hành, mọi người sẽ hợp nhất được. Mọi người sẽ đạt đến được trí tuệ của sự từ bi. Và đó, những lời nói nó là thần dược, là phép màu. Nhưng để mọi người khỏi bệnh được, khỏi bệnh tâm, khỏi bệnh thân tướng, và để mọi người khỏi được một căn bệnh quái ác của dạng sống tuệ linh, linh hồn, đó là một căn bệnh vô minh, thì mọi người phải lắng nghe, đón nhận, thực hành theo. Tất nhiên trong lớp online này có 700 người là người mới hoàn toàn. 300 người là những người cũ đã từng học. Một lượng người rất là mới sẽ thắc mắc và cũng chưa biết là tại sao phải nghe lời, tại sao phải nghe tri thức, tại sao phải nghe theo. Không biết liệu tri thức có tốt hay là xúi giục mọi người làm cái điều gì vi phạm pháp luật, thuần phong mỹ tục, đạo đức hay không. Thì mọi người cũng không phải lo lắng. Mọi người cứ nghe, cứ xem, cứ theo dõi. Và trong quá trình này, dừng lại những lời nói tiêu cực, dừng lại những hành động tiêu cực gây tổn hại, tổn thương đến ai đó mọi người. Và khi chương trình lớp học kết thúc, mọi người sẽ vỡ òa, sẽ hiểu cần phải làm gì. Sẽ hiểu cần phải làm gì. Lúc đó mọi người sẽ có một cái niềm tin vào tri thức. Niềm tin dựa trên sự trải nghiệm, thực hành. Chứ không phải niềm tin dựa trên lời nói của trường là mọi người phải tin. Và mọi người sẽ khỏi được tâm bệnh, bệnh lý khi mọi người học và thực hành đúng tri thức. Và mọi người sẽ đạt đến được cái trí tuệ giác ngộ khi mọi người có niềm tin, học, thực hành, trở thành người tốt theo đúng cơ chế. Thì lúc đó là gì ạ? Mọi người hình dung là dù là thần dược, dù là phép màu, nhưng nếu mọi người không đón nhận, không sử dụng thần dược này thì làm sao khỏi bệnh ạ? Làm sao có phép màu ạ? Do đó trường đã từng nói rất nhiều lần là tất cả tri thức, phương pháp của trường đưa ra là 50%. Còn lại mọi người muốn khỏi bệnh, muốn đạt đến được cái trí tuệ giác ngộ thì 50% ở mọi người học và thực hành. Đối với những người bệnh mất kiểm soát thì lại cần phải có sự đồng hành của bố mẹ, vợ chồng, phải đồng hành học cùng, hỗ trợ nhau vượt qua những lúc xung đột thì mới khỏi được. Còn nếu không có sự đồng hành, khi mà người bệnh, nhất là những người mắc bệnh tâm thần phân liệt, đang sử dụng thuốc của bệnh viện, thì khi mọi người học, người nhà ngăn cản và yêu cầu mọi người phải uống thuốc, thì những trường hợp đó không khỏi được, không khỏi được. Nó liên quan đến một cái bản chất của gọi là dối thông tin trong một nhóm ekip, các linh hồn tuệ linh trong hành trình đầu thai làm người. Họ sẽ phải đối mặt, họ sẽ phải dạy nhau những bài học thấm thía cuộc đời, của đau khổ, của trách nhiệm, của tình yêu. Vì tri thức hai chân lý nó hoàn toàn mới, nó hoàn toàn mới so với tất cả các tri thức của các tôn giáo, tư tưởng triết học. Đặc biệt là gì ạ? Tri thức đưa ra học thuyết hạt năng lượng nhỏ nhất, hay còn gọi là hạt nhân quả. Không những vậy, bên trong hạt còn được mổ xẻ về các giá trị thông tin, sóng thông tin ở trong hạt. Đấy là những bí mật mà không một tôn giáo nào, không một bậc triết học nào từ cổ chí kim đưa ra. Và đến bây giờ trường đã đạt được thành công rất là lớn ở Việt Nam. Rất đông đảo đội ngũ anh chị em admin trong cả ba miền Nam, Bắc, Trung, Nam, trong sự đoàn kết, lan tỏa tri thức. Sau cái lớp nghiên cứu 2022, có 2 đến 3 bệnh nhân ung thư khỏi. Dựa trên tổng số 5 bệnh nhân ung thư tham gia nghiên cứu, mười mấy người tâm bệnh khỏi. Tâm bệnh là đạt đến
90% người bệnh khỏi. Thì số lượng người tâm bệnh tham gia khoảng 20 người trong cái lớp nghiên cứu đó. Thì cho đến bây giờ ạ, rất đông, và như trường thống kê sơ bộ là trên 10 người ung thư không học trực tiếp lớp đó đã khỏi bệnh ung thư. Ung thư máu có, ung thư tuyến giáp có, ca vú có. Khi họ học qua các video bài giảng và được sự đồng hành hỗ trợ của các admin, đó là những người mà trường gọi là những chiến binh hai chân lý. Họ là những người tuyệt vời. Các anh chị em từng là những người bệnh và cũng không phải là người bệnh. Vì sự chứng ngộ, vì sự trải nghiệm của tri thức đã trở thành những người mà sắp xếp hợp lý thời gian trong cuộc sống để không ngừng nghỉ giúp người. Và những căn bệnh như động kinh, tâm thần phân liệt, ảo thanh ảo giác, rối loạn lo âu, mất ngủ, những căn bệnh xương khớp, thoái hóa, đốt sống, nhiều bệnh lắm đã khỏi dựa trên những sự cống hiến, những sự cố gắng của các admin, anh chị em chiến binh hai chân lý. Và rất nhiều lần trường đều, khi mà trong các buổi Zoom, trường đều rất là tự hào về các anh chị em. Mọi người làm được những cái điều mà đối với người khác, khi mà họ sống trong một cái thế giới con người mình đâu đâu cũng thấy người lừa người, người hại người, và chúng ta đã mất niềm tin vào con người. Thì những anh chị em chiến binh hai chân lý đã cho mọi người thấy được là những người học tri thức hai chân lý chân chính, họ là những người tuyệt vời. Họ sẽ làm thay đổi tri thức của toàn bộ nhân loại. Đó là cái điều mà trường rất là tự hào. Những người chiến binh hai chân lý chân chính. Do đó trường mong rằng mà mọi người khi tham gia cái chương trình lớp học này cố gắng nghe lời, cố gắng tập trung lắng nghe bài giảng. Đặc biệt là gì ạ? Trường cũng từng nói rồi. Khi mà mọi người học qua các video bài giảng, mọi người chỉ đón nhận đơn thuần là thông tin thôi, đơn thuần là thông tin. Nhưng cái thông tin đó nó cũng vô cùng có sức mạnh, vô cùng sức mạnh. Nó làm cho nhiều người đau đầu dữ dội, xung đột dữ dội rồi. Nhưng khi mọi người học thông qua cái Zoom trực tiếp thế này, trực tiếp, dù là mọi người không ngồi trong lớp học của trường, nhưng nó là trực tiếp tại cùng một thời điểm, một khoảnh khắc của sự vận động trái đất trong và vũ trụ này. Và từ phơi âm dương trong tuần linh của trường, cũng như là nó sẽ liên kết đến với tất cả năng lượng vạn vật trong vũ trụ để mã hóa thành sóng thông tin. Và khi mọi người đón nhận bằng một cái sự tập trung, bằng một cái niềm tin, thì cái sức mạnh nó được gia tăng thêm bởi sự mã hóa sóng thông tin từ vạn vật vũ trụ vào, và cũng từ trường vào. Và ở một cái cảnh giới cao hơn, cao nhất, đó là khi mọi người học lớp học trực tiếp. Cái này rất là nhiều anh chị em được trải nghiệm rồi. Mọi người sẽ cảm nhận được một cái áp lực cực kỳ là lớn. Nó là từng làn sóng năng lượng được phân tách từ trong phơi âm dương của trường trào tuôn ra, lan tỏa khắp cái không gian lớp học. Và nó được kiểm chứng rất là rõ khi người bệnh ngồi ở bàn đầu của lớp học sẽ cảm nhận rất là mạnh về năng lượng hơn so với ngồi cuối lớp. Nhưng địa lý bây giờ thì mọi người chỉ có thể tham gia lớp Zoom. Và hy vọng là mọi người đừng bỏ lỡ cơ hội. Bởi vì trường cũng không biết được là sau cái lớp tiếng Việt này, trong vòng 4-5 tháng, thì liệu sẽ còn lớp tiếng Việt nào nữa không, hay là trường sẽ tập trung về mảng tiếng Anh. Thì đó là một cái cơ hội có thể là cuối cùng để mọi người lắng nghe những bài giảng phép màu, bài giảng kỳ diệu.
Do đó là mong mọi người không nên bỏ lỡ các buổi học. Thì lịch học trường sẽ cố định luôn là thứ tư, tối thứ tư, tối thứ bảy và tối chủ nhật. Tối thứ bảy và tối chủ nhật sẽ bắt đầu từ 8 giờ theo giờ Việt Nam. Và tối thứ tư thì có thể là 8 giờ hoặc là 7 rưỡi. Thì hiện tại là cứ là 8 giờ đi. Bởi vì tới đây là trường còn bận các công việc nữa. Thế nên là nhiều khi là sẽ không thể sắp xếp được quá muộn trong một lớp học kéo dài 2 tiếng đến 2 tiếng rưỡi từ lúc 8 giờ được. Thì lúc đó là có gì trường sẽ thông báo sau. Còn bây giờ chúng ta là cứ thống nhất là 8 giờ tối thứ tư, tối thứ bảy và tối chủ nhật để mọi người nắm rõ được cái thời gian của lớp học. Và mọi người cố gắng vào trước lớp học 15 phút. Cố gắng vào trước 10-15 phút. Để làm sao mà khi mà đến 8 giờ là trường vào, trường triển khai chương trình luôn. Không phải chờ đợi. Đó là cái mà trường thống nhất lại đến với tất cả cô bác anh chị, các em và mọi người. Và tiếp theo là gì? Là trường sẽ giải thích. Bởi vì hôm nay đây là buổi gọi là cũng là sự giới thiệu cho cái chương trình lớp học. Và sau đó là sẽ là gì ạ? Là trường sẽ đi vào một cái chủ đề để cho mọi người có một cái sự ấn tượng cực mạnh vào cái lớp học này. Trường sẽ xây dựng thành các chủ đề. Và mỗi một buổi giảng nó đều mang những bản sắc riêng, sự kỳ diệu riêng. Và buổi hôm nay là buổi khai giảng, gọi là khai giảng bởi vì trường rất là gì ạ? Hồi hộp, rất là mong đợi trong 2 năm qua. Bao những thăng trầm, bao những vất vả từ những anh chị em, cô bác chú đồng hành và các chiến binh hai chân lý. Thì thực sự đó là một cái khoảnh khắc mà như các bác chị biết ạ, khi mình đến khai giảng ngày tựu trường ấy, rất là hồi hộp, rất là vui, hạnh phúc. Bởi vì trường cũng nói với các anh chị em admin là gì? Là cái cuộc đời này mà trường không được nói về tri thức, không được chia sẻ tri thức, không được triển khai các bài giảng, là trường không biết sống để làm gì, không biết sống để làm cái gì. Nó vô vị. Nó cũng giống như cái trạng thái của các anh chị em mắc trầm cảm. Mình không tìm được cái thú vị trong cuộc sống nữa. Nhưng khi mình tìm được cái ý nghĩa cuộc sống, mình được làm những cái điều mà mình mong đợi, mình khát khao. Nó giống như là gì ạ? Cái công việc nó được ăn vào, nó được lập trình vào trong từng tế bào cơ thể, từng hơi thở của cơ thể. Thì nó hạnh phúc lắm, nó hồi hộp. Do đó là trong cái buổi khai giảng này có những cái gì mà trường nói nó bị miên man bởi vì sự hồi hộp ạ, sự mong đợi, thì mọi người xin bỏ qua. Đó là những cái mà không biết trường đã giới thiệu hết chưa. Bởi vì là hồi hộp quá nên là nhiều khi muốn nói cái cần nói mà lại không nhớ ra. Thì tiếp theo là gì ạ? Cái lớp học này gọi là chữa lành bằng sóng thông tin. Tại sao lại gọi là sóng thông tin? Liệu có phải là cầm một cái máy gì đó để phát sóng giống như máy trạm phát sóng nhà mạng ấy, wifi? Nó không phải như vậy. Khi mọi người học về tri thức hạt, hiểu về bên trong hạt năng lượng nhỏ nhất nó có sợi mã sóng trí tuệ. Và trong sợi mã sóng trí tuệ đó nó lưu giữ hình ảnh, âm thanh, ngôn ngữ, cảm xúc, hành động. Và khi các hạt nó liên kết với nhau, nó tạo thành các sự tuần hoàn của sóng thông tin. Cái sóng tuần hoàn đó nó tạo ra nhiệt ấm hay nhiệt lạnh khác nhau. Và từ đó nó cũng tạo ra các cơ chế sản sinh hạt. Cơ chế sản sinh hạt chính là cơ chế của nhân quả. Và từ đó nó tạo ra bệnh tật hay sự giác ngộ. Do đó là gì ạ? Khi mà gọi là học
về chữa lành bằng sóng thông tin. Chính là mọi người sẽ có được những cái dấu ấn tuyệt vời nhất bởi hình ảnh, bởi âm thanh, bởi ngôn ngữ, bởi cảm xúc. Nó sẽ được mã hóa. Nó được mã hóa, di chuyển vào trong não bộ của người học thông qua những cái phân tích các bài giảng của trường. Và khi nó được mã hóa, nó sẽ phụ thuộc vào cái lượng kiến thức, cái giá trị kiến thức trường đưa ra nó là cái gì. Thì khi mà những tri thức về hai chân lý và hạt năng lượng nhỏ nhất, đó là sự thật của vạn vật vũ trụ, nó mang sóng điện dương siêu mạnh. Cho dù trường nói, trường mô tả, thể hiện một cái cảm xúc, thì khi mọi người tập trung nghe, nó đã được mã hóa vào não bộ của mọi người, chuyển thành sóng điện, di chuyển vào trong phôi âm dương, trong linh hồn của người nghe. Và nó sẽ xảy ra một phản ứng với những gì mà trong phôi âm dương của mọi người có. Đối với những người bệnh và đối với những người đang ủ bệnh chưa bộc phát ra, thì mọi người sẽ cảm thấy đau đầu, căng tức, xung đột, ảo thanh ảo giác. Đối với những người bị ảo thanh ảo giác, có khả năng mất kiểm soát. Bởi vì cái sự chênh lệch của sóng thông tin, của sự thật, nó quá lớn. Nó tạo thành một cái áp suất năng lượng. Cách đây mấy năm, khi một số trường hợp là thông qua việc học tri thức trên các video, họ đã khỏi. Bởi vì khi ban đầu học là có xung đột, và các anh chị em đó là xin được đến văn phòng để gặp trường. Thì trong có các anh chị em đó nói là yên tâm, khi đến văn phòng gặp thầy là sẽ không bị xung đột nữa. Nhưng khi gặp thôi, chỉ cần gặp trường thôi, có khi chỉ cần nhìn trường cười hay nghe một vài câu chuyện, và đặc biệt khi trường nói về tri thức hạt, thì các anh chị em sẽ thấy các làn sóng năng lượng nó được truyền vào trong cơ thể, nó mạnh mẽ như thế nào. Đó là cái điều mà rất nhiều anh chị em được trải nghiệm. Thì ở đây mọi người trong các bài giảng sẽ được hiểu sâu và triệt để về sóng thông tin. Sóng thông tin. Và sóng thông tin nó là gì ạ? Là một dạng mã hóa mà não bộ con người, một cái sự kỳ diệu mà Thượng Đế Ngài tạo ra con người. Một bộ não chúng ta là trạm thu phát sóng. Nó sẽ thu các hình ảnh thông qua mắt của chúng ta, thị giác. Nó sẽ thu những âm thanh của các phản ứng ở môi trường bên ngoài thông qua thính giác. Nó sẽ thu mùi vị, khứu giác. Nó sẽ thu tất cả những cảm xúc thông qua xúc giác. Chúng ta sẽ tương tác với vạn vật bằng ngôn ngữ. Tất cả nó sẽ tạo thành cái cảm xúc kết hợp với cái hình ảnh nó mã hóa để nó tạo thành một dạng sóng thông tin truyền vào trong phôi âm dương. Thì khi mà mọi người tiếp nhận một lượng tri thức mang sóng điện dương, thì cơ thể mọi người sẽ dần dần ấm áp lên, tinh thần sảng khoái, bệnh tật tiêu tan. Bởi vì nó là một quá trình mà cái cơ chế tuần hoàn sóng nó xảy ra, nó chữa lành. Mình khỏi được tất cả các bệnh lý hiểm nghèo mà không dùng thuốc. Nó dựa trên một cái cơ chế sóng thông tin trong linh hồn, nó tuần hoàn và nó sinh ra nhiệt ấm, hay còn gọi là hệ miễn dịch. Khi mình nạp được tri thức, dù là người tâm bệnh mất kiểm soát, thì cái phương pháp nghe là đội ngũ admin sẽ chia sẻ với mọi người. Và trong quá trình học, trường cũng sẽ chia sẻ. Đó là mọi người nghe dù là mất kiểm soát, ngay trong khi ngủ, mở các bài giảng 24/24 giờ, linh hồn sẽ đón nhận. Nó mang tính chất đón nhận nhỏ giọt, nhưng mà tích tiểu thành đại.
Linh hồn sẽ đón nhận những cái giá trị thông tin và nó sẽ thanh lọc những cái giá trị thông tin tiêu cực, tức là sóng điện âm, để nó giúp cho cấu trúc của linh hồn tuần hoàn sóng sinh nhiệt ấm, khỏi tâm bệnh, khỏi tâm bệnh. Để khỏi được tâm bệnh và bệnh lý thông qua sự tuần hoàn sóng thông tin dựa trên tập trung lắng nghe, học hành và thực hành nghiêm túc, thì mọi người, đó là cái quá trình mọi người đạt được cái trí tuệ giác ngộ. Mọi người cứ hình dung là gì? Ngày xưa chúng ta có những cái băng cassette để xem các video phim ấy. Đầu xem các bộ phim. Thì trong cái sợi đó có sợi dây. Đó, sợi dây thì nó sau này nó là những cái đĩa CD. Thì tại sao chúng ta lại đưa những cái cuộn băng đó vào trong đầu để mở lên? Chúng ta lại xem được các bộ phim chân thật như vậy. Thì tất cả hình ảnh, âm thanh, ngôn ngữ đã được mã hóa, đã được ghi vào trong đĩa CD cứng và trong những cái đầu băng đó là sợi dây, giống như cái sợi dây kim tuyến. Thì mọi người hiểu đơn giản như vậy. Và trong phôi âm dương của chúng ta nó có khả năng đọc được những thông tin thông qua quá trình mã hóa của não bộ. Và nó sẽ giải phóng thông tin đấy để tạo thành các phản ứng trong các cụm hạt năng lượng trong linh hồn. Và đối với hạt năng lượng cũng vậy. Nó sẽ nạp thông tin thông qua điểm số 1 của hạt. Và nó xảy ra phản ứng với bản chất của nó. Để cuối cùng nó đi qua điểm số 2 và thông qua những cái hành động nó sẽ truyền phát thông tin đến điểm số 3. Sau này mọi người sẽ được hiểu chi tiết về hạt. Đó là về sóng thông tin. Để mọi người dễ hình dung. Bởi vì buổi đầu khai giảng hơn 700 anh chị em người mới học, chưa hiểu về tri thức. Còn các anh chị em đã học lâu rồi thì rất hiểu rồi. Thì Trường mong rằng là cái lớp này, các chiến binh hai chân lý sẽ nạp thêm những cái tri thức kỳ diệu để giúp đỡ bà con. Đó là về cái giải thích về sóng thông tin. Cái tiếp theo là về bệnh, 3 loại bệnh. Về bệnh lý thì mọi người cũng biết rồi. Hát hơi, sổ mũi, cảm lạnh cũng là bệnh lý rồi. Do thời tiết, do cái sự phản ứng của các tế bào trong cơ thể với các môi trường bên ngoài, khi mà cơ thể chúng ta bị tấn công bởi nhiệt, bởi sự ô nhiễm không khí chứa đựng trong đó là những virus, vi khuẩn, bởi môi trường sống. Chúng ta bị đau mỏi xương, đau đầu, thái hóa xương khớp, các bệnh về tim, gan, phổi, dạ dày, các bệnh nan y, ung thư. Thì có nhiều loại bệnh nó là sản phẩm của yếu tố di truyền bởi mã gen được kết hợp từ người cha, người mẹ. Thì đối với ung thư thì có khoảng 15% đến 20% là những người mắc ung thư là do yếu tố di truyền. Còn lại là khoa học chưa giải thích được. Và cũng chỉ đưa ra là do ăn uống, do môi trường sinh sống và nhiều bệnh khác. Chúng ta, khoa học, ngành y giải thích dựa trên những cái cơ sở nghiên cứu được. Còn những cái chưa thể thấy, chưa thể đo đạc được, chúng ta không giải quyết được, không giải thích được. Bệnh lý, nguyên nhân của bệnh lý là gì ạ? Ngoài những yếu tố về môi trường, về yếu tố di truyền, thì yếu tố về linh hồn là yếu tố chính tạo ra các loại bệnh, bệnh thân tướng. Đó là linh hồn. Đó là gì ạ? Là linh hồn chứa đựng những hạt năng lượng mang sóng điện âm mạnh cho đến siêu mạnh. Và nó làm cho hệ thống tuần hoàn sóng điện sinh ra nhiệt lạnh, nhiệt âm, tức là độc tố. Cái độc tố đó nó sẽ tỏa ra tế bào
nó làm cho cơ thể của người bệnh trở nên lạnh hơn. Các tế bào sẽ bị mã hóa sai chức năng nhiệm vụ. Và sẽ dẫn đến là lỗi các tế bào. Và cái lỗi trầm trọng nhất là những căn bệnh di căn như ung thư và một số bệnh nan y khác. Thì đó là do hệ thống nhiệt từ linh hồn nó bắn phá ra. Và cái nhiệt đó nó là biểu hiện của những giá trị thông tin không chân thật, những giá trị thông tin không mang tính phát triển bền vững. Thì nó làm cho các tế bào, các mã gen bị giải mã sai. Giải mã sai dẫn đến các đoạn mã gen. Trong đoạn mã gen của cơ thể con người chúng ta, tế bào, nó có 2 đoạn chính. Một đoạn là gì ạ? Gen điều hòa. Đoạn gen điều hòa nó là nơi phản ứng, xử lý các thông tin từ môi trường bên ngoài, từ yếu tố di truyền. Và nó sẽ quy ước, tạo thành chức năng nhiệm vụ cho đoạn tiếp theo là đoạn mã hóa protein. Vì nó giải mã sai nó mới dẫn đến là gì ạ? Cái biểu hiện protein sai. Và nó tạo thành một cái hệ co duỗi của sợi mã gen trong tế bào, nó hoạt động không đúng chức năng nhiệm vụ. Do đó là mọi người sẽ thấy có những căn bệnh về tim, phổi, gan, thận, ung thư, rất nhiều bệnh. Nguyên nhân là gì? Là do linh hồn. Đó là nguyên nhân chính. Ngoài ra, cùng với những nguyên nhân như ăn uống, sinh hoạt, môi trường sống. Đối với căn bệnh tâm thì mọi người sẽ thấy là gì ạ? Mất ngủ, trầm cảm, rối loạn lo âu, ảo thanh ảo giác, tự kỷ, tâm thần phân liệt, động kinh. Trường đưa cái động kinh vào nhóm bệnh tâm, trong khi y học mọi người đưa động kinh vào nhóm bệnh lý. Nhưng mà bệnh lý, các nhà khoa học không chữa được cái bệnh động kinh. Nhưng đối với trí thức hay sinh lý thì động kinh nó thuộc bệnh tâm. Và đã có không phải một mà những trường hợp khỏi bệnh động kinh rồi. Chứ không phải một, tức là nhiều. Dựa trên cái sự giải thích của trí thức và áp dụng phương pháp để chữa lành. Thì tâm bệnh nó chính là sự mất cân bằng trong cái tỷ lệ sắp xếp của hạt năng lượng âm dương trong cấu trúc linh hồn. Mức độ của tâm bệnh nhẹ hay nặng nó phụ thuộc vào số lượng các cụm hạt mất cân bằng ít hay nhiều. Và cái tâm bệnh nó biểu hiện đa dạng ở các nội dung trong cuộc sống. Có người tâm bệnh bộc phát trong tình cảm vợ chồng, trong quan hệ cha mẹ con cái, trong anh em, trong bạn bè, trong tình yêu, trong công việc, trong mối quan hệ dân tộc quốc gia, rất là nhiều. Nó phụ thuộc vào các nhóm nội dung nào trong cấu trúc linh hồn bị mất cân bằng. Và khi đó, sóng điện nó sẽ không tuần hoàn được. Quá trình nó không tuần hoàn được trong cấu trúc linh hồn thì nó sẽ sinh ra nhiệt âm. Và những cụm bị mất cân bằng nó sẽ phóng xạ những hình ảnh, âm thanh, ngôn ngữ mà nó đã được lưu giữ trong các kiếp trước, các kiếp quá khứ. Nó bắn phá ra não bộ, nó chiếm quyền chỉ huy của não bộ. Do đó là con người chúng ta không kiểm soát được suy nghĩ, không kiểm soát được sự lo âu, không kiểm soát được sự buồn phiền, không kiểm soát được sự ngủ, không kiểm soát được hành vi. Đó là gì ạ? Phóng xạ trong cấu trúc linh hồn nó bắn ra cơ thể. Và rõ ràng nhất là não bộ, nơi trạm thu phát sóng. Não bộ chúng ta nó sẽ ghi một lượng thông tin được ghi lại thông qua quá trình chúng ta từ lúc sinh ra được học hành cho đến lớn, học hành, lao động sản xuất. Thì chúng ta có kinh nghiệm. Một lượng thông tin được truyền phát qua trạm thu phát sóng của não bộ, nó vẫn được lưu giữ và chúng ta có kinh nghiệm. Cái thông tin một kiếp người chúng ta học được, nó được đưa vào trong linh hồn. Nó lưu trong linh hồn thông qua việc
chúng ta thực hành. Và khi các cấu trúc của linh hồn, các của cụm hạt trong cấu trúc linh hồn nó mất cân bằng, sóng điện không tuần hoàn, nó sinh ra nhiệt âm, nó làm cho cơ thể lạnh buốt, nó làm cho u uất, nó làm cho tất cả các trạng thái tiêu cực xuất hiện, mất kiểm soát hành vi, mất kiểm soát ý nghĩ. Đó là vấn đề của tâm bệnh. Như vậy tâm bệnh do cấu trúc hạt. Cấu trúc hạt tại sao lại tạo thành tâm bệnh như vậy? Thì nó lại là một loại bệnh nan y của toàn bộ dạng sống tuệ linh, linh hồn, vũ trụ này. Đó là bệnh vô minh. Vô minh mình có thể hiểu là trong cấu trúc phôi âm dương của mỗi linh hồn chứa đựng các độc tố. Còn các độc tố đấy nó hình thành từ đâu, nó nguyên nhân như thế nào, trong các bài giảng sau Trường sẽ phân tích dần. Mọi người chỉ cần hiểu là nó chứa đựng các độc tố. Và khi mà được đầu thai làm người, các độc tố đó nó bộc phát. Cộng với cái sự giải mã sai về sự thật của môi trường mà mọi người sinh sống trong từng đời, từng kiếp. Dựa trên sự không hiểu biết của mỗi một con người trong cuộc sống mà lại xảy ra những cái hành động gây tổn thương đến mọi người, vạn vật, thì nó sẽ mã hóa lại. Cộng với độc tố, nó tạo thành một loại bệnh vô minh của linh hồn, của tuệ linh. Và cái bệnh vô minh đó là lý do mà tại sao các linh hồn, các tuệ linh không thể trưởng thành được. Và nó là lý do mà tại sao các tuệ linh phải hóa thân làm người, sống trong 4 hình tướng của đạo để đi giải mã sự thật về bản chất của mỗi một linh hồn, của chính mình và vạn vật. Thì tri thức hai chân lý sẽ giúp mọi người giải mã triệt để sự thật, bản chất, cơ chế vận động của mỗi một linh hồn, của tuệ linh, con người. Và mọi người thông qua cái điều đó thực hành loại bỏ độc tố, kích hoạt một cơ chế đặc biệt. Đó là cơ chế làm người tốt. Để linh hồn sinh ra hạt năng lượng dương và chấm dứt sự mất liên kết, đứt đường truyền sóng thông tin. Khi đó linh hồn sẽ có được sự tuần hoàn sóng thông tin tuyệt vời và nó sẽ sinh ra nhiệt ấm. Và kết quả là gì? Bệnh vô minh được khỏi. Linh hồn tuệ linh được trưởng thành. Không còn là những đứa trẻ ngây thơ, nghịch dại, làm nhiều việc ác nữa khi hóa thân làm người, mà sẽ là những người tốt, đạo đức, người cống hiến, những người biết hy sinh vì lợi ích của xã hội, vạn vật, muôn thú và xa hơn là vạn vật vũ trụ. Khi có được trí tuệ giác ngộ thì tâm bệnh tiêu tan hết. Bởi vì có trí tuệ giác ngộ là phải thực hành giác ngộ, sản sinh hạt, phải là người tốt thì mới là người có trí tuệ giác ngộ. Khi có trí tuệ giác ngộ thì tâm bệnh hết thì bệnh lý hết. Do đó là gì ạ? Chúng ta có được trí tuệ giác ngộ, chúng ta có được thần dược, chúng ta có được phép màu, chúng ta sẽ gì ạ? Sẽ ung dung tự tại trong một kiếp người và vượt qua được những khổ đau kiếp nạn một cách kỳ diệu. Và trong quá trình đó là 3 loại bệnh mà nguyên nhân gốc rễ là từ bệnh vô minh của trí tuệ, của linh hồn. Mà vô minh, để xét nguyên nhân của sự vô minh thì
Trường sẽ phải cần thời gian của các buổi học khác để phân tích sâu về các giá trị, bởi vì một buổi này trường không thể đưa ra được tất cả những cái thông tin nguyên nhân của vô minh về của linh hồn được. Do đó là mọi người cứ hiểu là có 3 nhóm bệnh như vậy. Nguyên nhân của bệnh lý có thể bao gồm các yếu tố môi trường ăn uống và môi trường ăn uống di truyền và từ trong linh hồn là chính. Nguyên nhân của bệnh tâm là gì ạ? Là do trí tuệ. Nguyên nhân của bệnh trí tuệ, vô minh. 3 loại bệnh. Và muốn chữa được bệnh lý, chúng ta phải chữa từ gốc. Muốn chữa được bệnh tâm, chúng ta phải chữa từ gốc. Và cái gốc ở đây là chữa bệnh vô minh của tuệ linh, của con người. Và mọi người sẽ có một cái, khi học tri thức này, mọi người sẽ có được bản tham chiếu. Có được cái sự tham chiếu, bản tham chiếu, để mình không bị lạc trôi, không bị cuốn vào những dòng xoáy của sự vô minh khác, của sự xung đột cá nhân, xung đột nhóm, xung đột tôn giáo, xung đột dân tộc. Mọi người sẽ không bị rơi vào bất cứ các phản ứng tiêu cực nào. Khi mọi người học hiểu được sự giác ngộ trong tri thức 2 chân lý, đặc biệt là hạt năng lượng để làm tham chiếu. Đó là những cái mà trường chia sẻ từ đầu buổi giới thiệu về lớp học về chữa bệnh bằng sóng thông tin và 3 loại bệnh. Và đặc biệt là thông qua cái lớp học này, các tuệ linh ưu tú trong cái sứ mệnh của họ, có thể họ là những người phương Tây, những người Việt Nam, ở Việt Nam, ở khắp nơi trên thế giới, khi họ lắng nghe được những bài giảng này, linh hồn họ sẽ được thức tỉnh và họ sẽ biết họ phải làm gì. Họ sẽ biết họ phải làm gì. Bởi vì đó là cái quy ước của các tuệ linh ưu tú trước khi xuống đây làm người, để thực hiện một cuộc đại độ lần 2 bằng tri thức 2 chân lý. Do đó cái lớp học này vô cùng đặc biệt. Nó không chỉ giúp mọi người đạt đến trí tuệ giác ngộ, chữa lành tâm bệnh, chữa lành bệnh lý, mà nó còn mang một sứ mệnh thức tỉnh những tuệ linh có những sứ mệnh đặc biệt trong cái kế hoạch của kiếp người này. Đó là một cái điều mà khiến trường rất là hồi hộp, rất là mong đợi trong 2 năm qua để đến ngày hôm nay. Và bây giờ chúng ta sẽ đi vào nội dung chính của bài giảng hôm nay. Đó là về chủ đề bám chấp. Chủ đề bám chấp. Mọi người sẽ được trường phân tích ở một cái góc độ hoàn toàn mới. Hoàn toàn mới. Và các bạn đã từng học tri thức rồi, sẽ thấy nó hoàn toàn mới. Và cái điều đó nó sẽ tạo một cái giá trị rất tuyệt vời trong cái việc mã hóa thông tin, trong cái việc mà chúng ta loại bỏ những độc tố bên trong linh hồn chúng ta. Và từ đó chúng ta có một cái sức mạnh để thực hiện cái cơ chế sản sinh hạt năng lượng dương để giúp linh hồn sản sinh ra hệ miễn dịch. Bám chấp. Bám chấp mọi người cũng được nghe rồi, nghe nhiều rồi. Trong các bài giảng mọi người cũng được nghe rồi. Rất nhiều bài giảng. Và đặc biệt trong bộ sách Nanasnanada, mọi người cũng được nghe về bài tâm vô minh. Thì trong đó có phần tâm bám chấp. Tâm bám chấp. Trong đó mọi người sẽ thấy là gì? Tâm bám chấp là nền móng, nền tảng của tâm vô minh. Nó là nền móng, nền tảng của một cái tâm giận dữ,
và cao hơn là một cái tâm hận thù. Tâm vô minh đó là cách gọi thay thế cho tâm ngã quỷ. Mọi người cũng được nghe về ngã quỷ, tâm ngã quỷ. Tức là cái tâm trí được chi phối bởi linh hồn. Nó đã ngã về những suy nghĩ, chìm đắm trong những suy nghĩ và hành động giống như quỷ dữ mà các văn hóa từ cổ chí kim, các quan điểm tôn giáo khi nói đến quỷ là nói đến sự dữ dội, sự ghê gớm, sự độc ác, sự khủng khiếp, sự chết chóc, sự đầu độc, sự hủy diệt. Thì đó là ngã quỷ. Thì trong tri thức trường triển khai nó thành nhẹ nhàng hơn bởi thuật ngữ vô minh. Bởi con người chúng ta đang sinh ra một cái tư tưởng trong các tôn giáo là đấu chọi, đối nghịch, phân biệt ma quỷ và thánh thần, ma quỷ, thần Phật. Trong các tôn giáo, trong các quan điểm tâm linh, những người tu tập đang phát triển cái tư tưởng thù ghét và nghiên cứu những phương pháp để trừ ma, diệt quỷ. Bởi vì những cái từ quỷ quái nó đã ăn sâu, những cái từ ma quỷ nó ăn sâu vào trong tâm trí của con người. Nó đã được biên soạn thành những kinh sách trong các tôn giáo, trong các nền văn hóa. Nhưng khi mọi người hiểu về cội nguồn, hiểu về sứ mệnh, hiểu về cấu trúc của linh hồn, hiểu về độc tố, hiểu về hạt âm, hiểu về thiện tố là hạt dương, mọi người sẽ không còn cái tâm phân biệt nữa. Không còn một cái tâm ghét, không còn cái tâm thù hằn đối với cái mà tôn giáo từ xưa đến nay gọi là ma quỷ. Bởi vì mọi người giác ngộ, thấu hiểu triệt để. Mà thấu hiểu triệt để, đâu có ma quỷ, đâu có ma vương, đâu có quỷ sa tăng, không có. Không có sự trừng phạt nào từ Thiên Chúa. Không có cái sự ban phát lộc lá từ Thánh Thần Phật hay Chúa cho mọi người. Không có một cái cầu xin nào mà được. Khi đó, tâm trí mọi người đạt được sự giác ngộ kỳ diệu. Thì từ vô minh là được dùng để xóa bỏ sự phân biệt, sự đối xử, cũng như sự ghẻ lạnh, thù ghét đến những con người, đến những linh hồn đang chìm đắm trong tiêu cực. Vô minh là sự giải mã sai, sự không có được thông tin chân thật, sự thật của sự phát triển bền vững. Nên con người, linh hồn, tuệ linh mất kiểm soát. Và khi mất kiểm soát thì sẽ dễ dàng gây ra tổn thương, đau khổ đến mọi người. Đó, từ vô minh. Đó là cái từ rất đáng giá, vô cùng giá trị để thay thế cho cái từ ngạ quỷ. Và bám chấp của tâm trí. Bám chấp của tâm trí. Sự bám chấp của tâm chính là bám chấp của linh hồn. Và khi làm người, chúng ta có thêm một não bộ, trí tuệ não bộ bị ảnh hưởng bởi tâm, nó chi phối.
Bởi não bộ là trạm thu phát sóng, nên chúng ta cũng có thể dùng gọi là bám chấp của tâm hoặc bám chấp của tâm trí, đều được cả. Bám chấp nó là nền móng vững chắc của tâm ngã quỷ, hay là gọi là của tâm vô minh. Nó là nền móng để cho gì ạ? Cho con người, cho linh hồn xây thêm sự giận dữ, dựng thêm sự hận thù. Đó. Mọi người hình dung được cái điều đó. Trong cái bài Tâm bám chấp hôm nay, Trường sẽ phân tích ở một góc độ hoàn toàn mới. Hoàn toàn mới. Để mọi người trong các bài giảng sau cũng sẽ thấy tâm bám chấp, nhưng Trường lại phân tích ở góc độ khác. Sự thấu hiểu vạn vật, về bản chất của vạn vật ở những góc độ đa chiều, toàn diện, thì chúng ta sẽ thấu hiểu được triệt để. Bám chấp là sự trói buộc của tâm trí, tâm hay tâm trí cũng vậy, vào các giả tướng. Mọi người từng biết rồi, giả tướng có, tức là sự sở hữu đấy. Giả tướng không có, gọi là không sở hữu. Giả tướng yêu thương, giả tướng thù ghét, hận thù. Giả tướng có trí tuệ, không có trí tuệ. Giả tướng cầu được, cầu không được. Giả tướng hành động và không hành động. Sự trói buộc của tâm trí vào tất cả các giả tướng đó với mục đích để thỏa mãn sự ích kỷ. Từ suy nghĩ cho đến hành động của bản thân mà không giúp người giúp đời. Không làm việc thiện, thậm chí còn gây tổn thương đến mọi người, vạn vật, muôn thú. Đó là những cái điều mà mọi người đã được biết rồi, trong sách rồi, trong các bài giảng trước rồi. Nhưng trong bài hôm nay, Trường sẽ đưa ra một loại thần dược của tâm bám chấp. Bài thuốc này cực kỳ đắng. Nó cực kỳ đắng. Nó cực kỳ đắng. Mọi người chuẩn bị tinh thần để thưởng thức cái bài thuốc đắng này. Thuốc đắng, dã tật, các cụ nói không sai. Các cụ nói không sai một chút nào. Thì trước khi cho mọi người thưởng thức một bài thuốc đắng, Trường sẽ phân tích lại cái định nghĩa về tâm bám chấp. Tâm bám chấp là tâm trí chúng ta trói buộc vào tất cả các hình thái, các phản ứng tương tác trong 4 hình tướng của đạo. Đạo đời hay gọi là đạo xã hội. Tức là con người chúng ta sẽ phải lao động sản xuất, đối nhân xử thế với những người bên ngoài xã hội. Đạo lễ hay còn gọi là hình thái đạo gia đình. Đó là mối quan hệ vợ chồng, cha mẹ với con cái với cha mẹ, anh em với tổ tiên. Trong hình thái đạo quốc gia, đó là mối quan hệ của những người lãnh đạo dân tộc với nhân dân, với quốc gia. Và của những người dân với quốc gia dân tộc. Trong hình thái đạo đường hay còn gọi là đạo thầy trò, đó là mối quan hệ giữa học trò với thầy giáo với học trò với nhau, và
giữa tri thức của người phát minh ra và người tiếp nhận. Thì cái tâm trí nó sẽ trói buộc vào tất cả các phản ứng, vào tất cả các kịch bản mà nó thấy, nó nghe, nó biết, nó tương tác, nó bị cuốn vào. Để mọi người sẽ thấy là không còn đơn thuần là tâm trí bị trói buộc vào 10 giả tướng, hay còn gọi là 5 cặp phạm trù: có không có, yêu thương thù ghét, cầu được cầu không được, có trí tuệ không trí tuệ, hành và không hành. Thì ở đây trường phải phân tích đi luôn và trực tiếp sâu sắc vào các kịch bản trong 4 hình tướng của đạo. Bởi vì sao ạ? Thực tế rõ ràng phơi bày luôn rồi. Mỗi một linh hồn, một tuệ linh khi hóa thân làm người, tâm trí bị trói buộc vào tất cả các kịch bản trong 4 hình tướng của đạo. Từ đó để gì? Để các linh hồn khám phá ra chính mình, hiểu được bản chất của chính mình, của nhau, của vạn vật. Còn khi nghiên cứu tâm bám chấp gắn với 5 cặp phạm trù, thực sự là nó cao siêu quá, nó hàn lâm quá, nó triết học quá. Chính vì những cái từ quá đó mà để những con người chúng ta hiểu được, ngộ ra được khó lắm, khó vô cùng, khó vô cùng, khó vô cùng. Nhưng nó cũng là một cái để gì? Cho thấy được trí tuệ của những con người khác nhau, của những tuệ linh khác nhau, sự trưởng thành khác nhau. Chứ không phải là nó không tuyệt vời. Nó vô cùng tuyệt vời bởi vì nó mang tính chất nghiên cứu, hàn lâm, triết học. Do đó là khi ai đó đọc tâm bám chấp vào giả tướng yêu thương, vì vô minh không hiểu được cội nguồn sứ mệnh tu hành, không hiểu được xuống đây làm người để làm gì, phải biết thấu hiểu để cân bằng, để có tình yêu chân chính, để lan tỏa giúp người. Đấy là lý luận cao siêu. Nhưng thực tế, để không bị trói buộc vào giả tướng yêu, khó lắm, khó vô cùng, khó vô cùng luôn. Thì cái tâm trí trói buộc, tâm trí bám chấp, tâm bám chấp, mọi người hiểu hai định nghĩa. Đó là tâm trí trói buộc vào các giả tướng, 5 cặp phạm trù ấy. 5 cặp phạm trù. Và mình hiểu cụ thể hơn là gì? Là tâm trí trói buộc vào các hình thái trong 4 hình tướng đạo, hay là tất cả các kịch bản trong 4 hình tướng đạo trói buộc vào. Vậy trói buộc như thế nào? Đấy, cần phải cắt nghĩa được trói buộc nó như thế nào. Mọi người từng nhìn thấy, nhất là các bạn trẻ sống ở thành phố ấy, có thể chưa bao giờ nhìn thấy con trâu, con bò, và có chăng thì cũng nhìn thấy trên truyền hình, trên TV, trên mạng xã hội. Có thể chưa được gặp trực tiếp. Nhìn thấy cái cảnh con trâu, con bò nó bị một sợi dây thừng xỏ qua mũi, buộc lại. Và một đầu dây thừng kia buộc vào cái cọc. Và cái cọc đó, cái sợi dây đó, nó kiểm soát con bò, con trâu. Con bò, con trâu chỉ có gì ạ? Vật lộn, quẩn quanh cái cọc, cái cột mà nó bị buộc vào.
thì trói buộc. Thì thông qua cái hình ảnh đó để mọi người hiểu của sự trói buộc tâm trí vào các phản ứng, các kịch bản trong 4 hình tướng đạo. Để mình thấy rằng là gì? Cái tâm trí của mình nó cứ bị cuốn vào, nó bị dính vào, nó bị ép vào, buộc vào cái cọc, cái cột, bị kiểm soát. Và tâm trí của ta sẽ gì ạ? Vật lộn xung quanh cái giả tướng bị trói buộc đó. Sự trói buộc nó sẽ thể hiện từ mức độ tinh vi, gọi là giản đơn đấy, giản đơn một cách tinh vi nhất cho đến khủng khiếp nhất. Từ sự giản đơn tinh vi nhất, khó nhận biết nhất cho đến khủng khiếp. Sự tinh vi nhất là gì? Là ý nghĩ. Ý nghĩ tiêu cực mà tâm trí chúng ta bám chấp. Khi chúng ta nhìn thấy một người nào đó ăn mặc rách rưới, một người nào đó không xinh, một người nào đó không nghĩa hiệp, tâm trí chúng ta nhìn thấy và nảy lên một ý nghĩ là người kia xấu thế, người kia vậy mà không phải người tốt, người kia thế nọ thế kia. Đó, trói buộc rồi. Tâm trí bị trói buộc một cách tinh vi nhất rồi. Và nhất là những người học tri thức hai chân lý, rất nhiều những sự trói buộc. Nó như một cái mạng nhện, nhiều mạng nhện đan kết vào với nhau mà không nhận ra được. Đó là gì ạ? Nhìn thấy các anh chị em admin khác giúp người, nhìn thấy người nọ người kia, trong đầu có những ý nghĩ để so sánh, để đánh giá, để nhận xét, để phán xét, để chê bai, để hạ thấp người ta, để thể hiện cái tôi của mình. Bám chấp đấy ạ. Bám chấp mà không biết. Vì sao không biết ạ? Làm sao giác ngộ được trong cái phạm trù triết học? Tâm trí bị trói buộc vào 10 giả tướng. Làm sao giác ngộ được cái đó? Cái đó khó lắm. Trương phải khẳng định là nó khó lắm. Đọc thì dễ thôi, nhưng mà để ngộ ra, để hiểu được, vô cùng khó. Vô cùng khó. Nó giống như là gì ạ? Các viên thuốc đó là thần dược. Nhưng khi mọi người uống, mọi người lại không bóc bỏ cái lớp vỏ ly nông của nó. Cứ thế cho vào mồm để uống. Làm sao nó tan ra được? Làm sao nó có công năng hiệu quả? Nó giống như vậy đấy. Thì bây giờ trường phải bóc hộ mọi người. Bóc hộ mọi người. Để mọi người chỉ việc uống và thuốc nó tan. Nhưng quan trọng mọi người phải uống. Thì cái tâm bám chấp này, một bài thuốc cực đắng luôn. Cực đắng. Cực đắng. Và trong lớp học này có rất nhiều cô bác trên 70 tuổi. Cũng có nhiều các cháu nhỏ. Bởi vì bài thuốc này rất đắng. Nên cô bác mọi người hiểu theo cách là gì? Tri thức chứa đựng sức mạnh. Đôi khi phải có những ngôn ngữ, những mô tả, những cảm xúc nó mạnh mẽ để nó giúp gì ạ?
não bộ của người học mã hóa được, quan trọng là mã hóa được thông tin để tạo phản ứng, để kiểm soát vào độc tố và kích thích cái sóng tuần hoàn. Do đó là mọi người đừng cho rằng là ui sao anh này lại đưa ra những cái ví dụ để so sánh con người với cái A, cái B, cái C. Đó, mọi người hết sức thông cảm. Thì cái gì ạ? Cái bám chấp tinh vi nhất mọi người không phát hiện được là ý nghĩ. Ý nghĩ. Bị trói buộc vào một hình ảnh nào đó, vào một lời nói nào đó của ai, vào một ai đó, vào một sự việc nào đó, vào một cái phản ứng nào đó, một cái xung đột nào đó, cái hiện tượng xã hội nào đó, vào một tổ chức nào đó, vào một quốc gia nào đó, một tôn giáo nào đó. Mà không biết là tâm mình đang bị bám chấp. Dù là nhẹ nhất, tinh vi nhất, đó là ý nghĩ. Ý nghĩ tiêu cực, dù là chưa thể hiện thành cái gì ạ? Hành động, thành lời nói, để gây tổn thương đến người khác, đến vạn vật, đến muôn thú, đến chính mình. Nhưng nó là bám chấp, nó đã là bám chấp rồi. Và đã là bám chấp thì nó là nền móng của vô minh. Mà đã là nền móng của vô minh thì nơi đâu có giác ngộ. Do đó là những anh chị mà học tri thức hai chân lý, lưu ý cái đó. Đừng cho rằng mình đã giác ngộ khi tâm còn phân biệt, tâm còn so sánh, tâm còn hơn thua, còn nhận xét người khác thế nọ thế kia. Và những người mắc bệnh lý hay bệnh tâm cũng vậy, sẽ hiểu tại sao chưa khỏi bệnh, tại sao lại bị bệnh. Bởi vì nền móng, nguồn gốc của tâm vô minh ngã quỷ nó đang hiện diện, nó đang chất đầy trong cơ thể, trong linh hồn, thì khỏi làm sao được. Thì mọi người thấy là gì? Tâm bám chấp nó rất là tinh vi. Điều mà những người học, những chiến binh hai chân lý nhiều khi còn không nhận ra được. Nhiều khi còn không nhận ra được. Nó triết học quá mà. Nó khó quá. Cho dù để học thuộc thì rất dễ. Nhưng hiểu, thấu về nó khó quá. Cái bám chấp là nhẹ nhất là từ ý nghĩ bị trói buộc. Bị trói buộc. Mạnh hơn là gì? Là bắt đầu xảy ra cái sự suy diễn. Suy diễn trong tâm trí. Về điều gì đó, về ai đó, về việc gì đó. Mà nó đã gì? Mà tâm trí của ta đã bị sinh khởi từ cái trước rồi. Cái bám chấp phía trước rồi. Từ có cái ý nghĩ để đưa ra đánh giá, để đưa ra so sánh, đã trở thành gì? Bám chấp mạnh mẽ hơn là gì? Là chúng ta bắt đầu gì? Suy diễn rồi. Suy diễn rồi. Chúng ta bị quẩn quanh ở trong các vấn đề đó. Chúng ta tự tạo ra những gì ạ? Sự suy diễn. Nhiều người bảo là em có suy diễn đâu. Người ta xấu thật mà. Người ta độc ác thật mà. Người ta có tốt đâu. Người ta mắng em. Người ta đặt điều em. Nếu bạn mà trả lời như thế, xin chúc mừng bạn.
tâm bám chấp quá. Bám chấp dữ dội. Vì sao bám chấp? Có giác ngộ đâu. Có giác ngộ đâu. Vì không giác ngộ. Vì đã là giác ngộ rồi, dù người ta có độc ác, dù người ta có xấu xa thật sự, dù người ta có đặt điều hay làm cái điều gì xấu, thì cũng không còn sự trói buộc vào điều đó. Còn trói buộc vào điều đó tức là còn nghĩ, còn ý nghĩ, còn suy luận. Mọi người thấy có vẻ khó đúng không ạ? Không khó đâu. Khi theo cái lộ trình của cái lớp học này mà trường cũng không biết là buổi sau trường sẽ giảng bài gì. Nhưng mà cứ theo cái lộ trình của lớp học này mọi người thấu hiểu triệt để. Thấu hiểu triệt để. Nó kỳ diệu lắm. Trường được cái là không có chuẩn bị bất cứ một cái giáo án gì cho các buổi. Không bao giờ. Mọi người tham gia các lớp học của trường ngày xưa mọi người biết rồi. Khi mà trường triển khai các chương trình là thần tâm trí hợp nhất để phân tích các vấn đề, đưa ra các giá trị tri thức phụ thuộc đúng thời điểm, đúng thời gian. Tiếp ạ. Tiếp tục là gì ạ? Khi cái sự bám chấp nó đã dữ dội rồi. Dữ dội rồi. Đã là suy luận rồi, suy diễn rồi, suy nghĩ rồi. Và nó trở thành hệ tư tưởng. Hệ tư tưởng. Thì khi nó trở thành hệ tư tưởng rồi, nó khủng khiếp lắm ạ. Thì mọi người sẽ luôn tìm đến những cái điểm nhỏ nhất trong khuyết điểm của ai đó, của điều gì đó, để thể hiện cái sự đắc thắng của mình khi mình cho rằng họ xấu, cho rằng họ không tốt, cho rằng điều đó, tôn giáo đó, quốc gia đó, dân tộc đó, đảng phái đó, chính trị đó không tốt cái gì đó. Thì nó đã trở thành một cái hệ tư tưởng và cái này cực kỳ nguy hiểm rồi. Cực kỳ nguy hiểm rồi. Tâm bám chấp quá. Cực kỳ nguy hiểm. Hệ tư tưởng là đỉnh cao. Đỉnh cao là kết tinh của các dòng suy nghĩ, các suy diễn, các sự gì ạ? Trói buộc của tâm trí đến với các giả tướng rồi. Và sau khi gì ạ? Đạt đến hệ tư tưởng rồi, nó sẽ dẫn đến thành hành động. Hành động. Dẫn đến hành động. Đó, dẫn đến hành động. Thì trong cái hành động nó sẽ thể hiện hai cái gì? Nó sẽ thể hiện hai cảnh giới. Cảnh giới của sự tức giận. Mọi người thường nghe thấy trong tôn giáo nói là gì ạ? Sân. Đây gọi là tức giận. Một cảnh giới tức giận của kết quả của ý nghĩ, kết quả của suy nghĩ, kết quả của hệ tư tưởng. Thể hiện thành hành động. Thì cái gì ạ? Khi mà vượt qua cái bám chấp, nó sẽ chuyển thành hành động. Hành động nó sẽ chia thành hai cảnh giới. Cảnh giới là, thứ nhất là gì? Hành động của sự giận dữ. Giận dữ. Giận dữ. Và cảnh giới cao hơn là của hận thù. Của hận thù. Thì cái tâm bám chấp nó là nền móng của giận dữ và hận thù. Bám chấp, giận dữ, hận thù nó là toàn bộ bản chất của tâm vô minh, hay còn gọi là tâm ngã quỷ. Bản chất. Thì trong đó bám chấp là nền móng.
Chúng ta chỉ còn một cái suy nghĩ, một cái ý nghĩ của bám chấp thôi. Không có giác ngộ nhé. Không có sự giác ngộ trong vấn đề đó, trong sự việc đó, trong tri thức. Chúng ta chỉ cần còn một ý nghĩ bám chấp là chúng ta gì? Chưa giác ngộ. Chưa giác ngộ. Và cái tâm bám chấp này nó gắn liền với tất cả các kịch bản tương tác trong 4 hình tướng của đạo. Và mình cũng có thể hiểu theo cái góc độ nhìn khác là gì ạ? 10 cặp phạm trù, 5 cặp phạm trù. Để mình có một cái nhìn thấu hiểu chặt chẽ nhất. Và bây giờ mọi người cố gắng ghi nhớ từng lời nói, từng miêu tả, từng cảm xúc mà Trường chia sẻ. Để thưởng thức liều thuốc cực đắng trong cái bài Tâm bám chấp này. Mọi người phải cố gắng ghi nhớ, thật tập trung vào. Siêu thuốc này cực kỳ mạnh, cực kỳ giá trị. Cực kỳ giá trị. Bây giờ mọi người hãy nhìn vào chính bản thân mình. Nhìn vào chính bản thân mình. Nhìn vào bản thân mình. Cơ thể mình là thân tướng. Thân tướng được cấu tạo bởi các tế bào chức năng. Nó là sản phẩm của kết tinh của cha mẹ tạo ra. Cơ thể người. Cơ thể này được duy trì được sự sống, tồn tại, phát triển dựa trên các yếu tố. Đó là chúng ta phải gì? Phải ăn uống, đó là dinh dưỡng. Chúng ta phải vận động để duy trì sự sống. Thì trong vận động đó gồm có lao động sản xuất và học tập để trau dồi trí tuệ. Đó là vận động. Dinh dưỡng và vận động, hai yếu tố rồi. Và yếu tố quan trọng nhất đó là linh hồn duy trì sự sống của chúng ta. Tức là linh hồn ở bên trong. Linh hồn ở bên trong. 3 yếu tố duy trì sự sống cho một, từ thai nhi cho đến một em bé, một con người, để con người lớn lên trưởng thành. Đó là dinh dưỡng. Đó là sự vận động. Vận động bao gồm học tập tri thức, vận động vật lý, đi lại, tập thể dục để có sức khỏe. Và yếu tố quan trọng nhất là sự tồn tại bên trong cơ thể chúng ta là một linh hồn. Mọi người phải tin vào điều đó. Bởi vì sao? Nhiều người học thiền, nhiều người học các phương pháp khác nhau không tin vào sự tồn tại của linh hồn bên trong, nhưng lại tin vào bên trong cơ thể chúng ta có một cái bản thể tâm nào đó. Nó nghịch lý. Bên trong chúng ta có một cấu trúc linh hồn hay gọi là tuệ linh. Và linh hồn này, tuệ linh này, nó có một cấu trúc giống với một nguyên tử hạt nhân, bởi các hạt âm dương trung tính nó sắp xếp theo một cấu trúc nhất định. Chúng ta phải tin vào điều đó. Và chúng ta phải tin vào sự luân hồi. Tất nhiên là gì? Mỗi người chỉ có một đời sống duy nhất. Mỗi người chỉ có một kiếp người, một đời sống duy nhất. Nhưng cái linh hồn ở bên trong ấy, nó không cần mọi người quan tâm có tin hay không là có luân hồi, có nhân quả, có các kiếp. Nó không cần quan tâm cái điều đó. Việc tin hay không là ở gì? Cái tâm trí bị trói buộc vào các quan điểm tôn giáo, các quan điểm triết học, tâm linh khác nhau. Linh hồn nó không cần biết mọi người có
tin vào cái luân hồi hay không, nhân quả hay không, nó không cần biết cái đó. Bởi vì nó nằm trong một cái chuỗi kế hoạch phải làm người, phải sống trong tất cả các cung bậc cảm xúc. Không có cái gì ngoài khổ đau ở thế giới loài người này. Nó sẽ phải gì ạ? Đầu thai rất nhiều kiếp để thấu hiểu chính nó từng chút một trong nhiều kiếp. Vì chúng ta khi đầu thai làm người, chúng ta không biết, không nhớ được quá khứ, nên chúng ta không tin. Và linh hồn nó không quan trọng là gì? Nó không quan tâm mọi người có tin hay không. Sự thật luôn là sự thật. Dù các quan điểm tôn giáo không tin về luân hồi, không tin về linh hồn bên trong, đó là các vấn đề của các tôn giáo. Nhưng khi mọi người hiểu được tri thức rồi, mọi người sẽ có một niềm tin sâu sắc, hiểu được căn nguyên. Thì ở đây chúng ta phải tin. Mọi người không muốn tin, hãy đặt niềm tin, thử niềm tin, cá cược vào niềm tin là có một linh hồn bên trong chúng ta. Và chúng ta hãy thử nghe tác giả Hoàng Văn Trường, Author Hoàng với những bài giảng đây để xem bệnh tình có thay đổi không, để xem tâm trí chúng ta có phát triển hơn không, chúng ta có từ bi hơn không, chúng ta có khỏi bệnh lý, khỏi bệnh tâm không. Rồi tin sau cũng được. Nhưng hãy đặt một niềm tin. Bởi vì sao phải đặt niềm tin ạ? Mọi người có mất đồng tiền nào đâu, không mất cái gì, thuốc không mất. Các anh chị em admin không ai lấy của mọi người 1.000 một đồng nào. Lớp học là hoàn toàn miễn phí. Hoàn toàn miễn phí. Tại sao không tin? Mọi người còn sợ bị lừa đúng không ạ? Thì cứ theo dõi đã, xem có lừa không. Tức là mình cần trải nghiệm. Nhưng để cái sự trải nghiệm nó nhanh chứng ngộ được cái hiệu quả, cái sự kỳ diệu cũng như bao nhiêu người bệnh khỏi, hãy đặt một niềm tin. Ứng trước một niềm tin. Và mình tin rằng cơ thể chúng ta có một linh hồn bên trong. Cái linh hồn đó nó có cấu trúc hạt giống, một cấu trúc nguyên tử. Nó có hạt âm dương trung tính. Và nó vận động theo cơ chế. Nó không chịu sự tác động, ban cho, trừng phạt của các đấng nào đó. Hoàn toàn không. Nó phụ thuộc vào quá trình nạp thông tin, giải mã thông tin, đưa ra hành động của mỗi chủ thể con người mà mỗi một linh hồn an trụ trong. Nó không phụ thuộc vào sự quyết định vào vận mệnh phước báo từ một đấng nào. Hoàn toàn không. Nó phụ thuộc vào chính chúng ta, và do đó chúng ta phải thấu hiểu chính chúng ta để thực hiện theo cái cơ chế để phát triển bản thân mình. Thì chúng ta phải tin rằng là chúng ta có một linh hồn bên trong. Linh hồn nó như một nguyên tử hạt nhân, nó có cấu trúc, và khi nào cái cấu trúc linh hồn của chúng ta nó sẽ bị phân rã, nó sẽ bị phóng xạ. Khi nào nó bền vững, nó hoàn toàn là cơ chế. Và Thượng Đế, vị tuệ linh đầu tiên, vị linh hồn tối thượng đó, đã tạo ra một cái môi trường để giúp tất cả các tuệ linh hồn có một cái nơi tu tập. Trái đất là môi trường tu tập rồi. Trái đất là môi trường tu tập kỳ diệu nhất rồi. 4 hình tướng đạo là gì ạ? Là cái khuôn mẫu. Nó giống như nồi áp suất để cho chúng ta đạt thành chính quả, đạt đến thành tựu. Tất nhiên nó không dễ dàng chút nào. Nó không ngọt bùi đâu, nó không ngọt đâu, nó đau khổ lắm. Nó đắng lắm, nó chát, nó mặn, nó cay của cuộc đời, đắng cay. Áp lực lắm, áp suất lắm.
Nhưng phải có 4 hình tướng đạo, phải có tương tác, phản ứng. Phải sống trong thế giới loài người thì tâm của chúng ta nó mới bộc phát ra bám chấp, để chuyển hóa thành hành động của sự dữ dội và hận thù. Từ đó mới thấu hiểu là nguyên nhân ở đâu. Do trí tuệ vô minh. Vô minh ở đâu? Do gì ạ? Trong phôi âm dương gốc của mỗi linh hồn tự linh nó có độc tố chế ép ra được, chưa biểu hiện ra được. Nó phải cần có một cái môi trường 4 hình tướng đạo của trái đất để có một đời sống không gì ngoài đau khổ, áp lực, thì nó mới bộc phát ra. Thì mọi người mới thấy được người kia bám chấp, người nọ bám chấp, mình cũng bám chấp. Vì vô minh, vì không hiểu, không biết, hiểu sai. Đó, do đó mọi người phải có niềm tin. Chưa có niềm tin thì đặt ứng trước niềm tin. Mất gì đâu mà không dám ứng. Mất gì đâu mà phải nghi ngờ. Nghi ngờ để làm gì? Nghi ngờ. Sự nghi ngờ mà không có một giải pháp để thấu hiểu, để giải tỏa, liệu đó có phải là bám chấp không ạ? Nghi ngờ là tâm trí trói buộc vào cái điều gì đó. Bám chấp rồi. Nó là bám chấp đó. Và bây giờ khi mọi người nhìn vào cơ thể của mình, thấy rằng là mình sinh ra, mình lớn lên, mình đến độ tuổi đây rồi. Đó là sự kết hợp hài hòa tuyệt vời của 3 yếu tố để tạo ra một con người của mình như hiện tại. Đó là một cơ thể, một thân tướng được hình thành bởi tế bào, di truyền từ cha và mẹ sang. Sự vận động, dinh dưỡng và điều khiển sự vận động, điều khiển sự tồn tại của cơ thể chúng ta, đó là một linh hồn. Mà linh hồn của chúng ta là một cấu trúc nguyên tử, y hệt một cấu trúc nguyên tử. Nó được vận hành bởi cơ chế, chứ nó không chịu sự ban ơn, trừng phạt của một đấng nào. Nó không chịu sự tác động thù hằn của một thế lực mà mọi người từ xưa đến nay hay gọi là ma quỷ nào. Hoàn toàn không. Mọi người phải tin điều đó, bởi vì nếu mọi người không tin điều đó, tức là mọi người không uống thuốc. Thuốc này là thần dược. Và bây giờ, mọi người hình dung về cơ thể của chính mình để thấy được sự bám chấp đó nó như thế nào. Bám chấp ở đây, mọi người ghi nhớ rằng là mỗi một bám chấp mà tâm trí của chúng ta trói buộc vào một vấn đề nào đó, một điều gì đó, một ai đó, một sự kiện nào đó, một tổ chức nào đó, một tôn giáo, bất cứ một cái gì, thì nó có một biểu tượng. Nó có một biểu tượng. Mỗi một bám chấp nó có một biểu tượng, và biểu tượng của nó chính là một con thú dữ. Một con thú dữ. Mọi người có sợ thú dữ không? Những thợ săn thì bảo tớ không sợ thú dữ, bởi vì tớ có súng, tớ có cây cung, việc gì tớ phải sợ. Xin lỗi các thợ săn, thú dữ không phải để mọi người đi săn, đi bắn chúng. Mọi người không dùng cây cung, không dùng sức mạnh của cơ bắp, không dùng bất cứ vật dụng gì để săn bắn được nó. Thú dữ, đại diện của bám chấp ở đây, không có một phương tiện nào, một phương tiện cơ học nào
săn bắn được nó. Không có. Nên các thợ săn đừng vội mừng. Và những người yếu đuối sợ rằng thú dữ nó ăn thịt em, nó làm em tổn thương, thì cũng đừng có tự ti. Thú dữ ở đây là biểu tượng của bám chấp. Biểu tượng của bám chấp. Mình muốn hiểu được về bám chấp, tức là thú dữ. Mình phải thấu hiểu được thì mình mới chế ngự được thú dữ. Và bám chấp nó ở đâu ạ? Nó không ở một vì sao nào cả. Nó không phải trên ngọn cây, ở cành cây, ở một hang, ở một cái gì đó. Mà nó ở trong chính mỗi một con người. Cụ thể là ở tâm trí, tức là ở trong linh hồn và trí tuệ. Bám chấp đấy. Nơi bám chấp, nơi các con thú dữ nó trú ngụ, chính là ở trong tâm trí của mỗi người. Ví dụ, khi mọi người nghĩ xấu, mọi người gì ạ? Khi mọi người nghi ngờ người vợ, người chồng của mình không chung thủy, tức là có một con thú dữ nó đang thức dậy bên trong linh hồn của mọi người, và nó đang gì ạ? Gặm nhấm từng miếng thịt. Mọi người cứ hình dung gì ạ? Trong cơ thể mình có một con thú nó đang gặm nhấm từng miếng thịt. Nó liếm, nó cắn, nó nhâm nhi từng miếng thịt tim. Thấy có đau không ạ? Đau chứ. Đau lắm, nhói tim. Thú dữ đấy. Vì sao? Vì nghi ngờ. Nghi ngờ là gì? Tâm trí bị bám chấp. Nhói đau. Khi mình có những cái suy nghĩ hoặc tư tưởng tiêu cực về ai đó, là một con thú dữ, nó lại gặm nhấm, nó thức dậy, nó gặm nhấm, nó cắn xé từng miếng thịt, từng tế bào, từng dòng suy nghĩ trong linh hồn mình, trong tâm trí mình. Nó đau đớn. Và trong mỗi một con người chúng ta có vô vàn các con thú dữ khác nhau. Mỗi một con thú dữ nó biểu tượng, nó đại diện cho mỗi một kịch bản trong đời sống ta gặp phải, ta tương tác. Ví dụ, ta lừa người, một con thú dữ rồi. Ta lừa bạn bè, một con thú dữ rồi. Ta tán tỉnh người khác khi đã có vợ có chồng, thú dữ rồi. Ta đặt điều nói xấu người khác, thú dữ rồi. Ta đánh đập người khác, thú dữ rồi. Tức là gì ạ? Bất cứ cái dòng suy nghĩ nào cho đến hành động để thỏa mãn cái tính ích kỷ của bản thân, mà gây khổ đau, gây tổn thương đến vạn vật mọi người. Từ ý nghĩ cho đến hành động. Thì nó đại diện là một con thú dữ trong tất cả các kịch bản tương tác, 4 hình tướng đạo. Bám chấp, có vô số các bám chấp, bởi vì có vô số các kịch bản cho 4 hình tướng đạo. Và bám chấp nó xuất hiện khi chúng ta có ý nghĩ, suy nghĩ,
tư tưởng và hành động tiêu cực. Đó là để thỏa mãn ích kỷ của bản thân mình, gây tổn hại đến mọi người vạn vật, và không thực hành điều gì có tính phát triển bền vững đến mọi người vạn vật. Khi mọi người đọc trong cái cuốn 3 sách Nanasana về đạo hợp nhất của vũ trụ thông qua 4 hình tướng đạo, thì các con thu giữ nó ở trong tất cả các nội dung đó. Tất cả các nội dung đó. Thì ở các bài tiếp theo, trường sẽ phân tích đi sâu vào cụ thể. Nhưng trong cái bài này, mọi người cần phải xây dựng được hình ảnh các con thú dữ nó ở bên trong mình. Và trong mình có vô số các con thú dữ. Nó chỉ trực chờ thức dậy thôi. Nó thức dậy và nó thể hiện các hành động khác nhau. Như Trường nói đấy, nghi ngờ là một bám chấp. Mà bám chấp là có thú dữ hiện hữu trong chúng ta thôi. Khi nghi ngờ, nói xấu người khác, thú dữ rồi. Thì trường sẽ phân chia làm các cảnh giới của thú dữ như sau. Các cảnh giới của thú dữ, để mọi người tiếp tục mã hóa cái hình ảnh, âm thanh, ngôn ngữ, cảm xúc nữa. Khi mọi người sinh khởi cái ý nghĩ đấy, tiêu cực, là bên trong mọi người các con thú dữ, có thể là chó dữ, mèo dữ, cáo dữ, hổ dữ, rắn độc, lợn rừng đi, nó có nanh nó dữ mà. Tất cả là giọng thú dữ, vô vàn thú dữ. Mình không cần phải hiểu là kịch bản nọ, kịch bản kia đại diện bởi thú dữ gì. Không cần cái đó. Cái đó không giải quyết cái gì. Mà chúng ta chỉ cần lấy biểu tượng thú dữ thôi. Thú dữ A, thú dữ B, thú dữ N. Cứ mỗi một cái bám chấp được khởi lên từ ý nghĩ cho đến hành động là nó có thú dữ rồi. Thú dữ xuất hiện rồi. Và tùy theo cái mức độ của bám chấp và hành động như thế nào thì thú dữ nó cũng thể hiện như vậy. Trước tiên là gì? Cảnh giới đầu tiên. Khi chúng ta sinh khởi cái ý nghĩ tiêu cực, tự nhiên nghĩ xấu ai đó, tự nhiên ghét ai đó, tự nhiên lại khó chịu với ai đó, cứ cho như vậy đi, cứ cho là mọi người tự nhiên đi. Nhiều khi mọi người không giải thích được tại sao mà thì cho là em thì tự nhiên em lại ghét, em lại tự nhiên em lại nghĩ xấu người khác, tự nhiên em lại ghét trời nhiều mây, tự nhiên mà cứ cho tự nhiên đi. Thì khi mà chúng ta khởi cái ý nghĩ tiêu cực, bởi vì tâm trói buộc vào, thì trong linh hồn, trong cơ thể chúng ta có một con thú dữ xuất hiện. Trường sẽ dùng một cái hình ảnh này để mọi người mã hóa tốt hơn. Mọi người biết rồi, những con chó dữ rồi, những con chó dữ cho nó khiếp, gần gũi với mọi người hơn. Khi chúng ta khởi những cái ý nghĩ tiêu cực, gọi là bám chấp, là một con chó, đại diện cho một dòng chó nào đó, nó thức dậy. Mà nó thức dậy thì nó làm sao ạ? Nó hút máu, nó cắn xé, nó gặm nhấm từng thớ thịt trong cơ thể. Nó cứ gặm nhấm, nó cứ ngồi nó gặm nhấm bên trong, nó gặm nhấm. Đau không? Quá đau. Và khi cái bám chấp nó nó đạt đến thành cái suy nghĩ, thành cái tư tưởng, hệ tư tưởng, thì con chó dữ bên trong cơ thể nó lồng lộn lên, nó gặm nhấm, nó nhai,
nó nhai từng quả tim, nó gặm nhấm từng thớ thịt, từng hạt năng lượng, từng miếng linh hồn. Nó gặm nhấm, nó nhai, nó cào, nó xé. Mọi người thấy nó có dữ dội hơn không? Quá là dữ dội rồi. Khi nó đã đạt đến cái hệ tư tưởng rồi, có bám chấp ấy. Và khi bám chấp, nó đạt đến cái gì? Hành động của sự giận dữ. Thì khi đó, con chó dữ trong linh hồn, trong cơ thể, nó mất kiểm soát rồi. Nó mất kiểm soát. Nó điên cuồng, nó cắn phá, nó cắn xé chính mình và mọi người. Những điều gì đó, những con vật, những người nào đó trên hành trình nó đi qua, nó gặp, nó tương tác. Nó dữ dội hơn rồi. Nó cắn xé không những chính cơ thể của chính mình mà còn của người khác nữa. Nó tàn phá. Nó tàn phá khủng khiếp. Từ bám chấp dẫn đến hành động của sự giận dữ đấy. Và cao hơn là gì? Có sự hận thù. Từ bám chấp đạt đến sự hận thù. Như là đay nghiến này, oán hận. Thì mọi người lại có cái hình ảnh là gì? Con chó giữ trong cơ thể chúng ta, trong linh hồn chúng ta, nó vượt cấp. Nó trở thành những con chó điên, mắc bệnh dại. Mọi người phải mã hóa hình ảnh như vậy để có một cái sức mạnh cứu chính linh hồn của chính mình. Chuyển hóa được độc tố trong tâm. Sau này mọi người sẽ hiểu độc tố. Giúp mình nhanh khỏi bệnh. Giúp mình có trí tuệ giác ngộ. Đừng có nghe thấy từ chó dại nó điên cuồng lên là mọi người chán chê, chán trường không muốn học. Đây là thuốc đắng, trường đã nói rồi. Thuốc cực kỳ đắng luôn. Khi tâm của chúng ta bám chấp vào cái điều gì đó dẫn đến cái hành động gì ạ? Ở cảnh giới của sự hận thù rồi, của sự đay nghiến rồi, oán hận rồi, nó khủng khiếp hơn giận dữ rất là nhiều. Thì con chó giữ trong linh hồn, trong tâm chúng ta, nó trở thành chó điên, chó dại. Mà mọi người biết rồi, khi mà bị chó dại cắn chỉ có chết thôi. Mình còn chết. Nó cắn ai là người đó chết. Như vậy mọi người thấy được 3 cảnh giới của thú dữ trong linh hồn của chúng ta, tâm trí của chúng ta, thông qua cái bám chấp. Cảnh giới có sự gặm nhấm, nhâm nhi từng tế bào, từng hơi thở, từng miếng linh hồn. Mọi người lần đầu tiên nghe được câu từng miếng linh hồn. Miếng hạt, miếng nhóm hạt, đa âm mà. Nó tạo ra trầm cảm, rối loạn lo âu. Bởi vì một nhóm hạt thì mình gọi là gì? Việt hóa thành miếng đi, cho nó gần gũi. Nó gặm nhấm, nó nhâm nhi, nó cắn xé, đau không? Quá đau. Nó âm ỉ, nó đau, nó buốt. Khủng khiếp lắm. Cảnh giới cao thứ hai là bám chấp đạt đến hành động của sự giận dữ. Lúc đó con chó dữ trong cơ thể chúng ta nó đã điên loạn rồi, điên cuồng rồi, điên loạn, điên cuồng. Nó cắn xé, nó ăn từng miếng, nó nuốt từng miếng cơ thể chúng ta. Từng miếng của linh hồn. Và nó cũng cắn xé đến mọi người rồi.
Và cảnh giới cao nhất là cảnh giới mà bám chấp của tâm trí, nó đã tạo thành hành động của sự hận thù, oán hận rồi. Thì biểu tượng là những con chó dữ, những thú dữ nó mắc bệnh dại. Mà bệnh dại thì nó còn đỉnh cao hơn cả điên loạn. Không những cắn xé, ăn thịt, gặm nhấm từng miếng linh hồn, mà nó còn nhả ra gì? Chất độc gọi là bệnh dại. Rất khủng khiếp, rất khủng khiếp. Đó, mọi người hãy ghi nhớ 3 cảnh giới biểu tượng thu giữ của bám chấp. Và khi gì ạ? Và khi mình trong cuộc sống mình về, mình nhìn thấy vợ, thấy con, thấy chồng, vì một lý do nào đó đi, ngứa mắt quá, mắng câu, chửi câu, thì hãy nhớ là trong cơ thể mình một con chó dữ, nó đang điên cuồng, đang cắn xé cơ thể, linh hồn mình và cả người thân. Tại sao mình cần phải mã hóa hình ảnh như vậy? Để mình dùng một cái khuôn khổ đạo đức ép vào độc tố, loại bỏ bám chấp, thì bệnh mới khỏi, mới có trí tuệ giác ngộ được. Khi có cái ý nghĩ nghi ngờ người vợ, người chồng, người yêu ngoại tình, mà lồng lộn lên, mà ghen tuông này, nói những lời nói đay nghiến này, thể hiện cái sự oán hận này, thì làm sao? Con chó dữ trong mình nó đã trở thành điên dại rồi, bị bệnh dại rồi. Mình cần phải mã hóa cái hình ảnh đó để mình xây dựng một tình yêu bình đẳng, tôn trọng nhau, yêu thương nhau. Mình phải dùng một cái khuôn mẫu đạo đức, một cái hình ảnh thuốc đắng như vậy để ép vào độc tố, để gò cái linh hồn của mình nó vào một cái khuôn khổ đạo đức. Bởi vì tâm trí gồm linh hồn và trí tuệ đang bộc phát độc tố. Mình so sánh người khác với bản thân mình, và mình có những cái đố kỵ về trí tuệ của họ, về những cái cống hiến của họ, về việc làm của họ, dù đúng hay dù sai, dù tốt hay dù xấu. Nhưng những cái so sánh, những cái suy nghĩ, những cái luận điệu, những cái phân tích để phơi bày cái việc của người ta ra, để thể hiện cái sự háo thắng của mình, thì làm sao? Bám chấp rất mạnh, thể hiện cái hơn thua của sự đố kỵ ganh ghét. Chó dữ nó đang thức dậy, cắn xé rồi, nó đang điên cuồng rồi. Nó là sự kết hợp của tất cả các cảnh giới, cả bệnh dại rồi. Do đó khi mà nhìn ai đó, dù người ta làm việc tốt hay việc xấu, xong rồi so sánh, rồi đố kỵ, hơn thua, thì nhìn vào bản thân mình, trong mình đang có một con chó dữ mắc bệnh dại. Biết vậy để kiểm soát và triệt tiêu bỏ bám chấp, suy nghĩ tiêu cực. Bởi vì những cái trải nghiệm của trường đến với cả người học cũng như trong cuộc sống thôi. Không phải ai cũng dùng một bài thuốc bổ, dùng những lời ngọt ngào để thay đổi được đâu. Mà phải gì ạ? Có những trường hợp phải bầm dập, đau đớn trong cuộc đời. Bởi vì sự ngu dốt, sự không nghe lời, bởi sự bám chấp dữ dội.
thì mới thay đổi được. Do đó là gì? Một ai đó mà nghĩ là gì? Cuộc đời này việc gì mà phải đi giúp người? Việc gì mà phải gì ạ? Phí thời gian vào đi chia sẻ tri thức giúp người. Sống kiếm tiền mà tận hưởng. Thì khi mà tâm trí bám chấp vào điều đó, vào việc không giúp người, đó là sự thức dậy của một chó dữ điên cuồng cắn xé. Điên cuồng cắn xé. Thì chúng ta phải hiểu được cái điều đó, để khi chúng ta không giúp được người, bởi chúng ta vô minh, bởi chúng ta ngu dốt, bởi chúng ta không có bản lĩnh và sự từ bi để giúp người, thì đừng có bám chấp vào cái việc là gì ạ? Coi thường người khác như vậy. Đừng có gì ạ? Khinh khi người giúp người, khinh khi người làm việc thiện. Chúng ta phải lấy cái hình ảnh chó dữ như vậy để chúng ta gì ạ? Nhắc nhở bản thân mình. Khi mà ai đó chỉ gọi là nghe đến cái từ hai chân lý, xong rồi thấy người khác chia sẻ hai chân lý để giúp mọi người học, thay đổi cuộc sống, mà không hiểu cái gì, lồng lộn lên, chửi tục chửi bậy, xúc phạm những người đang làm việc tốt, những người đang gì? Giúp người, giúp đời. Thì những cái hành động bám chấp đó, và hành động nó thể hiện sự giận dữ, điên cuồng và bệnh dại của thú dữ trong người họ. Do vậy nó lại dạy chúng ta một cái bài học là gì? Không nên vội phán xét bất cứ cái điều gì khi chúng ta chưa trải nghiệm, chưa hiểu. Nếu chúng ta lại lý luận rằng cần gì phải hiểu, cần gì phải trải nghiệm, thì đó là một thú dữ mắc bệnh dại tiếp xuất hiện. Bởi vì sao? Vô vàn thú dữ mà. Mỗi một thú dữ nó biểu hiện cho một bám chấp, từ ý nghĩ cho đến hệ tư tưởng, và trong tất cả các kịch bản. Trong tất cả các kịch bản, trong 4 hình tượng của đạo. Đó, 3 cảnh giới của bám chấp được biểu hiện qua thú dữ, để mọi người biết ghê sợ, biết sợ hãi, và học cách kiểm soát, trấn áp, thuần hóa, loại bỏ hết độc tố, để nó không còn là thú dữ nữa. Nó trở thành thú lành, làm việc thiện. Tuy nó rất đắng, Trường Về khẳng định là bài này rất đắng luôn, rất đắng. Nhưng nó dã tật. Các bạn bị bệnh mà bám chấp ý nghĩ là gì? Không biết có khỏi không? Sự nghi ngờ, không tin, rồi không quyết liệt tự mà cứu mình, cứ ỷ lại. Có những bạn ấy, suốt ngày nói xấu cha mẹ. Các bạn bảo cha mẹ làm việc nọ việc kia. Khi các bạn là tâm bệnh, thì trong các bạn đang là những con thú dữ, thậm chí nó mắc bệnh dại, nó đang điên cuồng rồi. Các bạn mất hoàn toàn kiểm soát. Dù cha mẹ có làm gì, có đấm chém chính chúng ta, thì chúng ta cần phải gì? Không bám chấp. Không được bám chấp. Bởi vì tất cả là phản ứng của nhân quả thôi. Tất cả là trải nghiệm. Không uất hận, không bám chấp. Đấy là cách để chúng ta không kích động những con thú dữ, những con thú điên dại, mắc bệnh dại. Các bạn mắc tâm bệnh hay bệnh lý cũng vậy.
phải luôn nhìn vào trong mình để loại bỏ từng con thú dữ. Và cách loại bỏ là như thế nào ạ? Loại bỏ như thế nào? Và đây là hình ảnh tiếp theo. Các bạn, mọi người cần phải mã hóa cách loại bỏ. Mọi người hãy hình dung rằng một bậc giác ngộ, một ông nào đó, ông giác ngộ, có trí tuệ giác ngộ. Ông ấy đang giảng cho vài học trò của ông ấy. Ông ấy đang nói cho các học trò của ông ấy về các loại bám chấp, tâm bám chấp, từ ý nghĩ cho đến hành động, trong tất cả các kịch bản tương tác 4 hình tướng đạo. Khi ông giác ngộ đó nói từng loại bám chấp bằng một cái tình yêu thương, bằng một cái tâm huyết của người thầy giác ngộ, và một học trò chăm chú nghe học, biết lắng nghe, biết tôn trọng tôn kính thầy, biết lắng nghe, có niềm tin. Và khi mỗi một dòng thông tin, mỗi một lời nói của bậc thầy giác ngộ được nói ra về từng loại bám chấp, về biểu hiện của nó, biểu tượng của nó, và cậu học trò đó có một niềm tin tuyệt đối vào các loại bám chấp đó. Vì có niềm tin tuyệt đối vào bám chấp đó nên cậu học trò đó ý thức được là phải loại bỏ cái bám chấp đó ra ngoài tâm trí mình, không để hiện hữu và khởi thành tư tưởng cũng như hành động. Thì khi cậu học trò đó lắng nghe từng lời giảng của bậc thầy giác ngộ, hình ảnh kỳ diệu xảy ra. Người thầy đó giảng đến loại bám chấp nào thì một loại thú dữ từ trong cơ thể của học trò đó đi ra ngoài, và nó đi ra thật xa và biến mất. Cứ lần lượt từng lời giảng về tâm bám chấp, về cách loại bỏ con thú dữ của tâm bám chấp. Cậu học trò đó lại tin một cách tuyệt đối trong sự tôn trọng người thầy. Cứ mỗi lần như vậy là mỗi một con thú dữ nó đi ra khỏi cơ thể. Sự tin tưởng và quyết định làm theo. Quyết định làm theo từ trong ý nghĩ. Ý nghĩ là tin người thầy về việc mà thầy đang giảng về tâm bám chấp. Thì thú dữ nó rời ra khỏi. Khi thú dữ nó rời ra khỏi cơ thể của cậu học trò đó thì trí tuệ của cậu đó tỏa sáng của sự hào quang. Bệnh tật nó nhẹ bẫng đi, các cơn đau nó tiêu tan. Điều mà trước đây cậu ấy bị đau đớn bởi từng sự cắn xé của thú dữ, từng miếng linh hồn, đau khổ của tâm mà, từng miếng thịt, đau khổ của bệnh lý, nó tiêu tan dần. Cậu đó chứng ngộ được sự kỳ diệu. Tuy nhiên, ngồi bên cạnh cậu học trò đó, mình gọi cậu học trò đó là học trò ngoan đi, học trò ưu tú đi, tuyệt vời đi, biết lắng nghe, biết thực hành theo. Thì bên cạnh đó là một cậu học trò ngỗ nghịch. Khi ông thầy ông giảng về tâm bám chấp thì cái cậu kia cứ lẩm bẩm với một người bên cạnh. Thế mà cũng bảo dám chấp, nói điêu, bám chấp gì cái điều đó. Tôi không tin rằng đó là bám chấp đâu. Khi nói như vậy, khi phản bác như vậy, cái sự phản bác của sự vô minh, của sự ngu dốt, thì không những là gì? Là con thú dữ, con chó điên, con chó dại trong cơ thể của cái cậu đó, nó đang thức dậy, nó đang cắn xé, nó kiểm soát tâm trí. Mà nó lại còn gì ạ? Nó còn mời gọi những con thú dữ vừa ra khỏi cơ thể, tâm trí của cậu học trò ưu tú kia. Nó quay lại, nó đi vào cái cậu học trò ngỗ nghịch kia. Kết quả là sao ạ? Thu giữ trong cơ thể trỗi dậy và lại còn nạp thêm thu giữ từ môi trường bên ngoài vào. Sự ngỗ nghịch, sự ngang bướng
sự không nghe lời phải đón nhận cái hậu quả. Tâm trí, cơ thể bị gia tăng về số lượng thu giữ. Nó cắn xé, nó giày xéo. Nhất là voi đi. Nếu là con voi thì sao? Nó giày xéo, nó ỉa bẩn ra trong linh hồn, trong tâm trí. Nó đái những cái bãi nước bẩn ra, nước thải ra. Vậy linh hồn còn là cái gì nữa? Thân tướng còn là cái gì nữa? Ô uế, bẩn thỉu, nhơ nhớp, từ ý nghĩ cho đến hành động. Đó là nơi mà gì? Thú dữ nó lộng hành. Nó ăn chia thị phần của nhau trong linh hồn, trong cơ thể. Nó tranh giành cắn xé. Nhưng khi cái cậu học trò ngỗ nghịch đó, vì đau quá mà, đau đớn quá mà, thống khổ quá mà, cơ cực quá mà, mới nhớ lại lời thầy giảng, mới tin rằng các kịch bản này, kịch bản kia, cái giả tướng nọ, giả tướng kia, bám chấp như thế là đúng. Bây giờ em ngộ ra rồi, em tin lời thầy nói, em sẽ quyết tâm, em đang cố gắng mà thực hành luôn, là từ ý nghĩ của em tin vào điều đó. Thì từng cái niềm tin đó, các con thu giữ dần dần nó đi ra khỏi cái cậu ta. Niềm tin. Thế nên tại sao từ đầu buổi trường nói là gì? Mọi người hãy ứng trước niềm tin đi. Sẽ thấy hiệu quả đấy. Chắc chắn là trong cái bài hôm nay, nhiều người sẽ xung đột dữ dội. Và có nhiều người đang đau đớn, tự nhiên thấy nó nhẹ nhàng, rất nhẹ nhàng luôn. Rất nhẹ. Và một đêm nay là một đêm thật êm ái. Đối với nhiều người mắc bệnh, sẽ có những cái trải nghiệm khác nhau. Chắc chắn sẽ có những cái trải nghiệm khác nhau. Đó, do vậy hình ảnh mã hóa về các cảnh giới của bám chấp thông qua biểu tượng thu giữ. Và cái niềm tin lắng nghe để đi chế ngự, thuần hóa, loại bỏ những con thú dữ bám chấp ra khỏi cơ thể chúng ta. Nó là gì ạ? Điểm gì ạ? Quan trọng, đó là cái nội dung chính của bài hôm nay. Còn các buổi tiếp theo, trường sẽ phân tích chi tiết của từng cái loại bám chấp đó trong những nội dung bài học tương ứng. Và trường mong rằng mọi người, các buổi học tới, mọi người sẽ gì ạ? Tham gia đầy đủ. Buổi học hôm nay sẽ phải dừng lại ở đây, bởi vì trường cũng không muốn kéo dài quá thời gian, chỉ trong vòng khoảng hơn 2 tiếng thôi, để sau này mọi người nghe xem lại trên kênh YouTube Ô Tô Hoàng, mọi người sẽ không bị dài và nó vừa đủ. Đó, nó không dài và vừa đủ. Thì trường xin thông báo là buổi tối thứ Bảy và Chủ nhật này chúng ta tạm thời nghỉ, và chúng ta sẽ tiếp tục vào tối thứ Tư tuần sau. Bởi vì trường mới chuyển đến thành phố này ở, thì vẫn đang chưa ổn định về chỗ ở. Thực sự mọi cố gắng, mọi những kế hoạch tính toán là để gì? Để khớp được đúng cái giờ, cái ngày này. Điều mà trường đã nói với các bạn admin từ 1 năm trước. Và thực ra là đã làm được đúng cái kế hoạch của Tuệ Linh. Nó như một cái văn bản về lịch trình làm việc trong một cái kiếp người này, chính xác cả ngày giờ, chính xác cả ngày giờ. Và bằng mọi cách, bằng mọi sự giúp đỡ, bằng mọi những cái kế hoạch từ hội đồng Tuệ Linh trên, buổi khai giảng hôm nay đã được triển khai đúng ngày giờ. Và có thể nói là đối với trường đó là một thành công tuyệt vời, một thành công cực kỳ tốt đẹp. Và để cho cái về cái chỗ ngồi như thế này
và máy móc, máy quay, mọi thứ của trường là trường phải chuẩn bị mất 1 tiếng đấy ạ. Hồi hộp quá, hồi hộp. 2 năm rồi, mất 2 năm mới được nói những tri thức, mới được thực hành, mới được lan tỏa. Đưa con tinh thần chính là tri thức đó. Và cái lớp học này sẽ là một khởi đầu cho cái hành trình lan tỏa tri thức ra thế giới. Và trường đã rời quê hương, đã đi trước, rời quê hương từ sát Tết âm lịch. Thực sự lúc đó sang đây cũng rất là buồn, cũng rất là nhớ cái Tết, nhớ quê hương. Nhưng mà khi mà vào guồng công việc thì bắt đầu những cái nhớ nó nguôi ngoai đi. Đấy, nhớ là một cái bám chấp, nhưng mà mình phải kiểm soát. Khi nó gặm nhấm mình là mình phải mời nó ra khỏi cơ thể ngay. Đó, bởi vì cuộc đời ngắn ngủi lắm, mình phải nhanh chạy đua với thời gian. Khi mình nhớ nhung quê hương, mình buồn, thì đó là tâm trí bị trói buộc vào. Khi mình phải nhận biết nhanh cái điều đó để mình có những cái phương pháp loại bỏ, thu giữ. Đó. Cuộc sống mà. Khi mà chúng ta khoác trên khoác bên ngoài linh hồn của chúng ta một cái thân tướng vật chất, rất là nhiều những cái áp lực của cuộc đời, chúng ta phải đối mặt. Và cái quan trọng nhất là tri thức giúp chúng ta học cách kiểm soát, nhận biết kiểm soát. Do đó chúng ta cần phải thực hành. Các bạn trẻ, các bạn bị bệnh, đừng nghĩ là gì, tôi nghe tôi không cần làm người tốt đâu. Xin lỗi các bạn, nếu các bạn không làm người tốt thì không ai cứu được các bạn. Trường cũng không cứu được ai cả. Trường không cứu được ai nhé. Trường không cứu được ai. Trường không nhận cứu ai. Trường chỉ là một tác giả của tri thức. Và tri thức nó là phép màu, nó là thần dược. Những lời nói cũng là thần dược, là phép màu. Nhưng với điều kiện ai đó muốn khỏi, phải tự cứu mình. Ai đó muốn có trí tuệ giác ngộ, phải tự giúp mình có trí tuệ giác ngộ. Trường chỉ cung cấp thôi, cung cấp tri thức, cung cấp những bài thuốc. Mọi người muốn khỏi là tự mọi người cứu mọi người. Trường không dám nhận công lao của mình, bởi vì đó là sứ mệnh, đó là nhiệm vụ. Và cái việc mà vì là sứ mệnh, vì là nhiệm vụ nên không có nghĩ công trạng gì cả, tuyệt đối không. Và mọi người khỏi được, điều đó là do mọi người có niềm tin vào tri thức. Mọi người khát khao và thực hành làm người tốt. Đó là ở mọi người, nó không thuộc về trường nữa. Bởi vì khi cái lớp nghiên cứu trường đã nói rồi, tri thức này là gì ạ? Là một siêu thuốc kỳ diệu. Và trường hết trách nhiệm, bởi vì đã đưa ra được cái phác đồ, xây dựng được cái hệ thống tri thức như vậy rồi. Nhưng nó chỉ có 50% thôi, còn lại 50% là do người bệnh. Nếu ai đó bảo là gì, người A người B, hay tôi học mà tôi không khỏi, thì phải xem lại gì ạ, những con thú dữ của bám chấp nó như thế nào. Các bạn học như thế nào, các bạn thực hành như thế nào. Nếu các bạn chia sẻ được vài bài viết, các bạn làm được vài điều tốt, ok, tốt, rất tốt. Nhưng các bạn lại điên cuồng trong cái suy nghĩ tiêu cực, trong sự bám chấp vào một cái điều gì đó. Các bạn kích hoạt những hoặc một hoặc những con chó điên chó dại trong cơ thể. Bởi tâm bám chấp, khỏi làm sao được. Các bạn đâu phải là người tốt. Các bạn đâu phải là thực hành đúng tri thức. Do đó không đánh đồng, phải phân tích phản ứng cụ thể, từng tình huống. Tri thức này chữa được tất cả các loại bệnh thân tâm trí. Nó không những chữa bệnh, mà nó giúp giác ngộ viên mãn, đạt đến con đường giác ngộ viên mãn. Mọi người sẽ hiểu trong hành trình của cái lớp học này. Và không những dành cho người chữa bệnh, mà bất cứ trẻ em, người già, bất cứ ai học. Dù đang khỏe thì cái quá trình giác ngộ nó sẽ tạo thành một cái hệ miễn dịch, ngừa các loại bệnh, chuyển đổi được cái nhân quả của mình nếu mọi người làm người tốt. Nếu mọi người làm người tốt, phải làm người tốt. Còn không làm người tốt, vẫn còn bám chấp, vẫn còn những con thú dữ trong người, đừng có mơ rằng mình thành tựu
đắc thành chính quả hay là khỏi bệnh. Không có đâu. Tất cả là cơ chế. Phật không thiên vị cho ai, Thiên Chúa không thiên vị cho ai, trường cũng không thiên vị cho ai. Tuyệt đối không. Tất cả là cơ chế. Tuân theo cơ chế thì phát triển bền vững, còn đi ngược cơ chế của phát triển bền vững thì là hoại diệt. Do đó là gì ạ? Buổi hôm nay là rất là thành công rồi. Đó, trường xin cảm ơn tất cả các bác, cô chú, anh chị, các em, mọi người đã tham gia lớp học đầy đủ. Cũng gần nghìn người đấy. Và mong rằng mọi người, các admin sẽ thông báo thêm cho những các bạn đăng ký là tham gia đầy đủ và cố gắng là gì ạ? Là đăng nhập vào lớp học trước 15 phút ấy. Đó, để cái việc mà khi mà đến giờ là thực sự bên này trường cũng phải sắp xếp thời gian rất là hợp, phải phù hợp, bởi vì nó chênh lệch mỗi giờ mà, cách nhau giữa Việt Nam và bên Đức này là 6 tiếng. Đó, thế nên là trường sẽ gặp nhiều khó khăn. Nên là mong rằng là tất cả chúng ta là đều có những cái sự sắp xếp làm sao là hợp lý. Đó, trường đã sắp xếp là buổi tối ở Việt Nam rồi, thì mọi người sẽ rất là tiện, không phải đi làm để có thể là được lắng nghe. Đó, lắng nghe những bài giảng, lắng nghe những cảm xúc, những chia sẻ của trường. Và bây giờ trường cũng phải xin dừng buổi học online tại đây và hẹn tất cả nhà mình là đến tối thứ tư tuần sau. Và mọi người hãy vào lớp trước 8 giờ tối giờ Việt Nam. Đó, còn cuối tuần này là trường sẽ phải hoàn thiện nốt những cái công việc bên này, thì cuối tuần thứ 7 chủ nhật là sẽ phải nghỉ. Thì lịch cố định là thứ tư, thứ 7, chủ nhật vào lúc 8 giờ tối. Đó, thì cuối tuần này sẽ nghỉ buổi thứ 7 chủ nhật, và buổi thứ tư tuần tới là chúng ta sẽ tiếp tục. Và trường xin lưu ý với mọi người là đội ngũ admin sẽ có những buổi hỗ trợ người mới, những người bệnh sau những cái bài giảng như thế này. Thì một tuần có thể là 2 buổi gì đó, 2 buổi, 3 buổi gì đó. Thì mọi người muốn được giải đáp những thắc mắc, muốn được tháo gỡ những khó khăn. Đó, thì những cái gì chưa hiểu á, thì hãy tham gia các buổi Zoom của các admin. Các bạn sẽ chia sẻ rất là nhiệt tình và tận tụy, chân thành, tâm vô điều kiện. Đó, bởi vì những người học và tin yêu cũng như tin yêu tri thức và có niềm tin vào trường thì các bạn đều là những người tuyệt vời, luôn luôn nghe lời và làm những điều tốt nhất hướng đến mọi người. Thì trường xin phép dừng buổi học đầu tiên ở đây hôm nay tại đây. Xin chào và hẹn cả nhà vào tuần tới. Thì trường cũng xin thoát nhóm để có những công việc của gia đình. Trường xin chào cả nhà.